Xin mời các bạn nghe phần 6 truyện Boy Love fanfic thám tử lừng danh Conan, Couple Jinshin, viên đạn bạc tại Kim Chủ Audio. Nhớ nhấn đăng ký kênh, thông báo, like và đăng ký hội viên để nghe audio mới nhất nha. Tình yêu nào song sinh có thể tặng shop cốc cà phê để shop có thêm động lực nhé ạ. Còn bây giờ chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Tiếng trò chuyện khe khẽ dần trở nên nhỏ hơn rồi hoàn toàn biến mất. Trong căn phòng ngủ yên tĩnh, hai đứa trẻ cuộn mình trong chăn, tựa đầu vào nhau rồi chìm vào giấc ngủ. Kể từ sau khi hai người cùng phá vụ án Hoa hậu Nhật Bản bị sát hại tại khách sạn, quan hệ giữa Conan và Jin bắt đầu thân mật với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Ran không biết sự thật, chỉ cảm thấy hai đứa trẻ ngày càng thân thiết nên vô cùng vui vẻ. Haibara Ai, người hiểu rõ nội tình, đã vô số lần nảy sinh ý nghĩ muốn thiêu dụi cả hai. Vì vậy, gần đây tiến sĩ Agasha thậm chí không dám lớn tiếng trong nhà, chỉ sợ vô tình chọc giận vị nữ vương có khí thế ngày càng đáng sợ kia. Chẳng hạn như lúc này, Jin đang ngồi trên sofa, hờ hững lật xem tờ báo hôm nay. Conan ngậm một miếng táo, loạng choạng bước tới rồi ngồi xuống bên cạnh hắn. Cậu ghé đầu nhìn qua, khi thấy một tiêu đề nào đó, ánh mắt lập tức dừng lại. Jin lật sang trang tin tức chi tiết rồi đẩy tờ báo về phía Conan. Hai người tự nhiên ghé sát vào nhau đọc. Gần đây xảy ra rất nhiều vụ trẻ em mất tích. Conan ăn hết miếng táo rồi nói, nhưng cảnh sát tới giờ vẫn chưa tìm được manh mối. Đám người đó vẫn luôn vô dụng như vậy. Jin không chút lưu tình nhận xét. Conan biết đối phương trước giờ vẫn như thế, chỉ nhún vai, không tranh luận về vấn đề này. Mặc kệ ngoài miệng Jin châm chọc thế nào, chỉ cần Conan nhận một vụ án, người này vẫn sẽ đi theo bên cạnh cậu. Về cơ bản, hắn đã trở thành trợ lý của cậu. Ngoài miệng nói một đằng, trong lòng nghĩ một nẻo. Có lẽ chính là chỉ kiểu người như hắn. Hả? Tuyết lại rơi rồi sao? Tiến sĩ Agasha bước vào phòng khách, nhìn những bông tuyết đang rơi ngoài cửa sổ rồi ngạc nhiên nói. Conan và Jin đồng thời quay đầu nhìn ra ngoài. Đã bước vào mùa đông rồi sao? Thời gian trôi qua nhanh thật. Jin thu lại ánh mắt. Conan nhìn gương mặt đứa nhỏ đang ở rất gần mình, sau đó liếc tiến sĩ Agasha đang bận làm việc riêng, hoàn toàn không chú ý tới họ. Dưới sự che chắn của tờ báo, cậu lén ghé tới, hôn nhẹ lên má Jin. Jin liếc cậu một thái rồi bình thản chuyển ánh mắt trở lại tờ báo trong tay. Haibara Ai vừa bước ra khỏi phòng thí nghiệm dưới tầng hầm đã nhìn thấy cảnh tượng ấy. Rắc. Cô mặt không cảm xúc bóp vỡ ống nghiệm trong tay. Gần đây Jordi Sensei hình như rất vui vẻ. Trong một phòng học của trường trung học Titan, Sonoko nhìn nữ giáo viên ngoại quốc vừa nghe tiếng chuông tan học đã lập tức tuyên bố kết thúc buổi học, sau đó cầm túi sách vội vàng chạy ra ngoài. Cô nhướng mày, lập tức ngửi thấy một mùi vị không bình thường. Thật sao? Gian nhìn theo, nhưng chỉ kịp thấy bóng lưng Jordi Sensei đang vội vàng rời khỏi phòng. Cô hơi nghiêng đầu. Hình như đúng là như vậy. Đúng không? Sonoko hào hứng suy đoán. Tớ cảm thấy Jordi Sensei chắc chắn đang yêu. Với Arade Sensei sao? Ran vẫn nhớ vị bác sĩ trẻ từng trở thành huấn luyện viên tạm thời của đội bóng rổ và gây xôn xao cả trường khi theo đuổi cô giáo ngoại quốc trẻ đẹp. Chẳng phải Arade Sensei đã ra nước ngoài rồi sao? Sonoko liếc bạn thân. Thông tin của Ran không được nhanh nhạy cho lắm nhỉ? Tớ chỉ không quá chú ý tới bóng rổ thôi. Gian giải thích. Không biết chuyện đó cũng có thể thông cảm được mà. Chẳng lẽ sự chú ý của cậu đã đặt vào nơi khác? Sonoko đeo cặp lên vai, trêu chọc, ví dụ như người hàng xóm đẹp trai sống cạnh nhà. Mặt Gian lập tức đỏ lên. Sonoko. Ha ha ha. Sonoko cười đắc ý, cùng Gian đi ra khỏi lớp học. Tớ đã ủng hộ cặp đôi cậu và tên thám tử kia lâu như vậy, không ngờ cuối cùng lại có người chen ngang giữa tớ và Shinichi. Nhớ tới vị thám tử trung học thường xuyên mất tích, Ran chậm rãi nói, có lẽ cảm giác giống người thân nhiều hơn. Lúc Shinichi mới bắt đầu thường xuyên không thấy bóng dáng, tớ thật sự rất lo lắng. Nhưng dần dần, thời gian là thứ có thể làm phai nhạt mọi thứ nhất. Sonoko hiếm khi trở nên sâu sắc. Hai người đã xa nhau lâu như vậy, có lẽ ngay cả những người bạn xung quanh cũng chẳng còn giao nhau nhiều. Tớ chỉ cảm thấy, Ran ngẩng đầu nhìn một đám mây đang chậm rãi trôi qua bầu trời. So với tớ, người chỉ biết đứng yên chờ cậu ấy trở về, Shinichi cần một người có thể đứng bên cạnh, cùng cậu ấy đối mặt với tất cả nguy hiểm và thử thách. Biết cậu ấy đã có người mình thích, tớ cũng không cảm thấy đau lòng. Ngược lại còn thấy, thật tốt. Cuối cùng cũng có một người khiến Shinichi thật sự đặt trong lòng. Ran. Sonoko nắm chặt hai tay Ran, vẻ mặt tràn đầy tiếc nuối, một cô gái tốt như cậu. Nếu tớ là đàn ông, chắc chắn đã theo đuổi cậu từ lâu rồi. Sonoko. Thiếu nữ vừa mới vô cùng cảm động lập tức trở nên không chút biểu cảm. Ran-san, Suzuki-san. Một giọng nam trầm thấp vang lên phía sau hai người. Ran quay đầu. Người đàn ông đội chiếc mũ len màu đen đang đứng cách đó không xa. Đường nét gương mặt trầm ổn, cương nghị của hắn trở thành hình ảnh đặc biệt nổi bật trong ngày đông. Akai-san. Gian ngạc nhiên nhìn người vừa tới. Sao anh lại? Sonoko lặng lẽ lùi lại một bước, hoàn toàn không định thu hút sự chú ý của người đàn ông, chỉ vui vẻ đứng xem hai người tương tác. Khá lắm,
Ran, một người hàng xóm đẹp trai như vậy rõ ràng đang để ý tới cậu. Không nhìn thấy cách anh ta gọi hai người cũng khác hẳn nhau sao? Vậy mà còn không chịu thừa nhận. Chỉ tình cờ đi ngang qua. Akai Shuichi nhìn thiếu nữ trước mặt, không ngờ lại gặp Jan-san ở đây. Nếu đã trùng hợp như vậy, chúng ta cùng về đi. Nhưng Sonoko, Ran quay sang nhìn người bạn thân. Sonoko lập tức vô cùng thức thời vẫy tay, tớ vừa nhớ ra mình vẫn còn việc chưa làm xong. Tớ đi trước nhé, Ran. Nói xong, cô ném cho Akai Shuichi một ánh mắt như muốn nói người anh em, tôi ủng hộ anh, sau đó xoay người nhanh chóng rời đi. Khoan đã, Sonoko. Gian bất lực đưa tay về phía bóng lưng bạn thân. Cùng đi thôi. Akai Shuichi im lặng trong chốc lát rồi bước lên, sóng vai đi cùng thiếu nữ. Hai người đi được vài phút, Ran đột nhiên lên tiếng, Akai-san, có chuyện gì xảy ra sao? Đặc vụ FBE sững người, tại sao cô lại hỏi vậy? Dù sao cũng là con gái của một thám tử, Ran vẫn có khả năng quan sát khá tốt. Tôi luôn cảm thấy hôm nay Akai-san cố tình tới gặp tôi rồi đưa tôi về nhà. Cô suy nghĩ rồi nói, giống như anh đang cố ý bảo vệ tôi vậy. Không hổ là con gái Mori Kogoro. Trong đôi mắt xanh lục sẫm của Akai Shuichi hiện lên vài phần khen ngợi. Cô đoán đúng rồi, vậy là có chuyện thật sao? Ran ngẩng đầu hỏi người đàn ông bên cạnh. Chúng tôi nhận được tin gần đây có người muốn gây bất lợi cho Mori-san. Rất có thể họ sẽ bắt những người xung quanh để uy hiếp ông ấy. Akai Shuichi nói ra tình hình. Thân phận hiện giờ của tôi là hàng xóm của mọi người. Để tôi bảo vệ là thích hợp nhất. Ba tôi. Gian kinh ngạc mở to mắt. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Chi tiết cụ thể vẫn chưa rõ. Chúng tôi cũng đang điều tra. Như vậy, có làm phiền Akai-san quá không? Ran do dự hỏi. Không sao, Akai Shuichi đáp. Dù sao cũng tiện đường, nhưng mà... Gian còn định nói gì đó, nhưng khi nhìn vào ánh mắt Akai Shuichi, cô lại dừng lại. Trên gương mặt có đường nét lạnh lùng, cứng rắn ấy, đôi mắt xanh lục sẫm hiện lên sự kiên định không cho phép từ chối. Hắn nghiêm túc như thể đang thực hiện một nhiệm vụ vô cùng quan trọng. Bị ánh mắt ấy nhìn chăm chú, Gian chỉ có thể nuốt những lời định nói xuống rồi đi bên cạnh người đàn ông cao hơn mình một cái đầu, cùng hắn trở về nhà. Người kia là Jody Sensei sao? Khi rẽ qua một góc đường, Ran đột nhiên nhìn thấy bóng lưng quen thuộc cách đó không xa, hơi không chắc chắn lên tiếng. Sở dĩ cô phải dùng giọng điệu nghi ngờ là vì trước giờ cô chưa từng thấy vị giáo viên ngoại quốc luôn tao nhã, hiểu biết kia bày ra vẻ mặt. Phải nói thế nào nhỉ? Có phần giống như đang tức đến mất bình tĩnh. Cả người phụ nữ đó cũng ở đây. Nhìn bóng người tóc vàng bên cạnh đồng nghiệp, Akai Shuichi hơi khó chịu nói. Akai-san quen người đi cùng Jody Sensei sao? Ran tò mò. Cô ấy đẹp thật đấy. Ran nói không sai. Người phụ nữ đi bên cạnh Jody có mái tóc vàng rực rỡ như ánh mặt trời. Gương mặt thỉnh thoảng lộ ra giữa những sợi tóc diễm lệ như hoa anh túc, nhưng cũng mang theo cảm giác nguy hiểm vô hình. Hơn nữa, Gian luôn cảm thấy người này hơi quen thuộc. Cô ta là nữ minh tinh Chris Viniat. Akai Shuichi do dự một lát, cuối cùng vẫn lựa chọn che giấu thân phận thật của người phụ nữ kia vì đồng nghiệp. Con gái của Sharon Vineyard. Là nữ diễn viên nổi tiếng đó. Ký ức của Ran lập tức trở lại. 2 năm trước, khi tới Mỹ, tôi còn từng gặp Sharon San một lần. Nói mới nhớ, lúc đó Akai San cũng. Akai Shuichi đương nhiên nhớ rõ. Khi ấy hắn đang truy bắt Vermouth và cũng từng chạm mặt cô gái được người phụ nữ kia gọi là Angel. Đang có phần thất thần vì hồi tưởng, Akai Shuichi nhìn thấy Vermouth đột nhiên nhận được một cuộc điện thoại. Vẻ mặt vốn vẫn luôn cười cợt với Jody lập tức trở nên nghiêm túc. Ồ, người phụ nữ này cũng có lúc bày ra vẻ mặt như vậy sao? Điện thoại trên người Jody cũng vang lên. Sau khi nhận máy, cô cũng lộ ra vẻ mặt nghiêm trọng giống hệt Vermouth. Chắc chắn, đã có chuyện xảy ra. Akai Shuichi nhìn hai người phía trước, vẻ mặt cũng dần trở nên nghiêm túc. Đúng lúc này, bên cạnh đột nhiên vang lên một đoạn nhạc chuông dễ nghe. Akai Shuichi sững người. Thiếu nữ đang đi bên cạnh đã nhận điện thoại. Ngay sau đó, trên mặt cô xuất hiện biểu cảm phức tạp, trộn lẫn giữa kinh ngạc, không thể tin nổi và lo lắng. Akai-san, vừa rồi ba tôi gọi điện. Gương mặt Gian trắng bệch. Cô nhìn người đàn ông bên cạnh. Ba nói tiến sĩ Agasa đã liên lạc với ông ấy. Conan và Jin mất tích rồi. Cái gì? Trong mắt Akai Shuichi hiện lên vẻ khiếp sợ. Kurosawa Jin. Tên Jin đó rốt cuộc đã làm gì? Trong một căn phòng tối tăm, hỗn loạn nào đó, Conan dần khôi phục ý thức. Cậu ôm đầu, choáng váng ngồi dậy khỏi sàn nhà lạnh lẽo. Khi nhìn thấy bóng người đang nằm bên cạnh, Conan lập tức lao tới, đỡ nửa người trên của đứa nhỏ dựa vào mình. Một chất lỏng đặc sệt dính vào tay khiến cậu sững lại. Conan cúi đầu nhìn, đó là một màu đỏ sẫm vô cùng quen thuộc. Máu. Nhận ra thân phận thật sự của chất lỏng ấy, Conan lập tức nhìn đứa nhỏ đang nhắm nghiền mắt, hoàn toàn mất ý thức trong lòng mình. Jin, tỉnh lại đi. Jin. Nơi hai người đang bị nhốt dường như là một căn phòng đã bị bỏ hoang từ lâu.
trên sàn phủ một lớp bụi dày. Những mạng nhện chất đầy bụi bẩn chồng lên nhau ở góc tường. Chỉ riêng bên dưới hai người có một lớp vật liệu mỏng giống như tấm ván gỗ, nhưng nó cũng đã bị bụi phủ kín. Cửa sổ nằm rất cao, kích thước lại nhỏ, từ đó vẫn có thể nhìn thấy bầu trời bên ngoài. Dựa theo ánh sáng mỏng manh, có lẽ trời sắp tối. Cánh cửa đã bị khóa chặt, không thể mở từ bên trong. Conan thử vặn tay nắm. Nó phát ra tiếng két cứng ngắc. Khi buông tay, lòng bàn tay cậu đã dính đầy gỉ sét. Đồng hồ và kính mắt trên người đều biến mất. Công cụ liên lạc cùng những thiết bị phòng thân không còn thứ nào. Chỉ có đôi giày tăng lực từ tính và thắt lưng co giãn vẫn được giữ lại. Nhưng so với những chuyện ấy, Conan nhìn bóng người đã được đặt nằm xuống đất, thấy vết máu khô trên trán hắn thì lo lắng cau chặt mày. Haibara ai nói nghiên cứu gần đây đã tới thời điểm quan trọng nên mấy ngày nay không tới trường. Giống như mọi hôm, sau giờ học, Conan nhìn thấy Jin đang chờ mình trước cổng trường. Sau khi chia tay ba thành viên đội thám tử nhí tại một ngã rẽ, hai người cùng đi về phía văn phòng thám tử Mori. Đó vốn là một lộ trình vô cùng bình thường. Sau đó, khi hai người đi ngang qua một chiếc xe đang đỗ bên đường, cửa xe đột nhiên mở ra, hai cánh tay vươn tới, kéo Conan vào trong. Jin lập tức phản kích. Nhưng đúng lúc ấy, một bóng người lao ra khỏi con hẻm bên cạnh, cầm một vật dài đập mạnh vào sau đầu hắn. Conan vừa định hét lên thì một chiếc khăn mang theo mùi thuốc mê đã bịt chặt miệng và mũi cậu. Cậu chỉ kịp nhìn thấy máu bắn ra, sau đó, tầm nhìn hoàn toàn chìm vào bóng tối. Khi tỉnh lại lần nữa, cậu đã ở trong căn phòng này. Đối phương rõ ràng nhắm thẳng vào cậu và Jin. Nhưng Conan không thể hiểu nổi, rốt cuộc là ai muốn làm chuyện này. Người nằm dưới đất đột nhiên có động tĩnh. Thấy đứa nhỏ giơ tay định chạm vào vết thương, Conan lập tức chạy tới. Jin, đừng cử động. Jin chống người ngồi dậy, quan sát xung quanh, đã xảy ra chuyện gì. Conan bước tới đỡ hắn, lắc đầu, tôi cũng không rõ. Khi tỉnh lại, chúng ta đã ở đây. Kính và đồng hồ của tôi đều bị lấy mất, không có cách liên lạc với tiến sĩ Agasha. Cũng không biết mọi người đã phát hiện chúng ta mất tích chưa. Không ra ngoài được sao? Jin nhìn sàn nhà và vách tường phủ đầy bụi, vừa định cau mày thì động tác kéo tới vết thương trên trán. Jin, anh cẩn thận một chút. Conan lo lắng nhìn vết thương trên đầu hắn. Mặc dù đã ngừng chảy máu, nhưng với cơ thể hiện giờ, chúng ta cũng không có đồ để băng bó. Không cần lo, chỉ là vết thương nhỏ. Jin vỗ nhẹ lên vai Conan như muốn trấn an, sau đó hỏi, so với chuyện đó, cậu biết ai đã làm không? Tôi vẫn chưa rõ. Conan lắc đầu, rốt cuộc tại sao họ lại làm vậy? Chúng ta vô tình bị cuốn vào những vụ trẻ em mất tích gần đây sao? Hay có người muốn dùng chúng ta để uy hiếp ai đó? Câu hỏi đó, Jin đột nhiên hạ thấp giọng, nhanh chóng nói với đứa nhỏ bên cạnh, cứ để những người ngoài cửa trả lời. Conan sững người, sau đó lập tức hiểu ý. Hai người đồng thời nhìn về phía cửa. Một giây sau, tay nắm cửa bắt đầu xoay, phát ra tiếng két khô khốc. Một người đàn ông vạm vỡ, râu ria đầy mặt bước vào, vừa ngẩng đầu, hắn đã nhìn thấy hai tên nhóc vốn nên ôm nhau khóc lóc lại đang vô cùng bình tĩnh nhìn mình. Sau một thoáng sững sờ, người đàn ông lạnh lùng cười, không hổ là trợ thủ của Mori Kogoro. Cho dù chỉ là hai tên nhóc, cũng khác hẳn những đứa trẻ bình thường. Người này, nhắm vào bác Mori sao? Conan nhanh chóng bắt được thông tin trong lời nói của đối phương. Cậu lập tức giả vờ giống một đứa trẻ, ngẩng khuôn mặt ngây thơ lên. Bác là ai vậy? Tại sao lại đưa bọn cháu tới đây? Bác, người này trông nhiều nhất cũng chỉ ngoài 30 thôi mà. Khóe miệng Jin khẽ giật, động tác nhỏ đến mức gần như không thể nhận ra. Tên này đúng là... Người đàn ông kia cũng cứng người. Ngay sau đó, hắn thẹn quá hóa giận, không được gọi tôi là bác. Tôi còn chưa tới 40 tuổi. Ồ, là kiểu người chỉ cần chọc nhẹ một cái đã lập tức nổi giận sao? Loại người này dễ đối phó nhất. Conan mở to mắt, bày ra vẻ kinh ngạc. Chú mới chưa tới 40 sao? Sao trông chú già nhanh vậy? Khóe môi Jin khẽ cong lên. Câm miệng, thằng nhóc thối. Người đàn ông tự xưng chưa tới 40 tức đến mức gần như nhảy dựng lên. Nếu không phải hai đứa vẫn còn tác dụng, có tin tôi lập tức bán hai đứa đi không? Giống như những đứa trước, đồ ngu. Câm miệng, một giọng nói từ ngoài cửa đột nhiên vang lên, cắt ngang lời hắn sắp nói. Đừng quên việc chính. Người đàn ông gãi đầu, lấy từ phía sau ra một chai nước rồi ném về phía hai đứa trẻ. Đừng giở trò. Hai đứa không chạy thoát được đâu. Ném lại một câu, hắn đóng cửa rời đi. Nhìn cánh cửa đã bị khóa chặt, Conan tiếc nuối thở dài, đáng tiếc thật. Chỉ thiếu một chút nữa là hỏi được thêm thông tin. Cậu dừng lại một lát rồi nói, nhưng tôi luôn cảm thấy người này trông hơi quen. Có cảm giác giống vodka một cách kỳ lạ. Sắp xếp lại những thông tin cậu vừa thu được đi, ngài thám tử. Jin nhìn đứa nhỏ bên cạnh. Đầu tiên, mục tiêu của những người này, nếu tôi không đoán sai, hẳn là bác Mori. Conan bắt đầu phân tích từng lớp. Bắt cóc chúng ta để uy hiếp bác ấy là điều hoàn toàn hợp lý. Thứ hai, bọn họ dường như có liên quan tới những vụ trẻ em mất tích trước đây. Vừa rồi khi đe dọa sẽ bán chúng ta, người đàn ông kia đã lỡ miệng nói giống như những đứa trước.
Câu đó đủ để chứng minh điều này. Cuối cùng, đây chỉ là suy đoán của tôi. Người đàn ông vừa rồi có thể từng phải ngồi tù vì bác Mori. Có lẽ trước đây hắn từng bị cảnh sát bắt nhờ sự giúp đỡ của bác ấy. Cậu chắc người giúp cảnh sát là vị thám tử thiếu đứng đắn kia, chứ không phải cậu sao? Jin nhướng mày. Được rồi, tôi cũng không chắc lắm. Có thể lại khiến Mori Kogoro gánh nổi thay mình. Conan ngượng ngùng xoa mũi. Dù sao trước đây tôi cũng đã giúp bác ấy không ít. Hắn biết ngay mà. Jin bình thản nghĩ. Vừa rồi tôi đã kiểm tra căn phòng một vòng. Conan chuyển sang vấn đề trốn thoát. Không thể đi bằng cửa chính, vì chúng ta hoàn toàn không biết tình hình bên ngoài. Chỉ có thể mừng vì họ nghĩ chúng ta là trẻ con nên không trói lại. Nhưng mà dùng cơ thể trẻ con để đối đầu trực diện với một nhóm người trưởng thành gần như là tự tìm đường chết. Còn cửa sổ. Duyên nhìn nguồn sáng duy nhất trong căn phòng. Quá cao, không thể với tới, Conan nói. Xung quanh cũng không có công cụ nào sử dụng được. Mặc dù tôi vẫn còn thắt lưng co giãn, Duyên đi tới bên tường, cẩn thận quan sát bề mặt một lúc lâu rồi lắc đầu, tường quá nhẵn, nếu không có vật hỗ trợ thì không thể trèo lên. Vậy phải làm sao? Conan cau mày, chúng ta bị nhốt ở đây càng lâu, khả năng bác Mori bị uy hiếp càng lớn. Hơn nữa, bọn họ hoàn toàn không biết nơi này ở đâu, cho dù có thể liên lạc với Mori Kogoro và mọi người, họ cũng không thể cung cấp thông tin hữu ích. Cứ chờ một lát, Jin nheo mắt. Bọn chúng không thể nhốt chúng ta mãi ở đây, dù là đưa đi giao dịch hay dùng vào việc gì, cuối cùng cũng phải đưa chúng ta ra ngoài. Đến lúc đó, Jin, Conan kéo tay áo hắn, anh đừng làm bừa, tôi chỉ định tìm cơ hội trốn thoát. Jin cau mày, cậu đang nghĩ đi đâu vậy? Conan thở phào, vậy thì tốt. Tôi còn tưởng anh định, có cậu ở bên cạnh nhìn chằm chằm, tôi đâu dám tùy tiện ra tay. Jin cố tình kéo dài giọng. Khả năng bị Holmes của thời Heisei bắt được quá cao. Đó là đương nhiên. Conan ngẩng cằm. Trên gương mặt trẻ con tràn đầy sự tự tin. Jin nhìn cậu, trong mắt thoáng hiện một ý cười nhàn nhạt. Tại văn phòng thám tử Mori, gần 10 người chen chúc trong căn phòng nhỏ. Có thanh tra Meger, hai cảnh sát Takagi và Sato, tiến sĩ Agasa cùng Haibara ai đang ở nhờ nhà ông. Ngoài ra còn có Akai Shuichi, người bề ngoài là hàng xóm của nhà Mori nhưng thân phận thật là đặc vụ FBI, cùng đồng nghiệp của hắn là Jody, hiện đang mang thân phận giáo viên tại trường của Ran. Cuối cùng là người trong cuộc Mori Kogoro và con gái ông, Mori Ran. Căn phòng vốn không rộng nay trở nên vô cùng chật chội, khiến Mori Kogoro đang nóng nảy vì lời đe dọa càng thêm bực bội. À, còn một người mà ông không biết, Vermont đang ngồi trong chiếc xe đỗ dưới lầu, đeo tai nghe, nghe lén toàn bộ tình hình trong phòng. Ban đầu Vodka cũng muốn đi cùng, nhưng vì quá lo lắng cho đại ca, hắn cứ lải nhải không ngừng. Vermont thấy quá ổn nên giữa đường đã thẳng chân đạp hắn xuống xe. Hai đứa trẻ mất tích lại thu hút sự chú ý của sở cảnh sát, FBI và cả những cựu thành viên tổ chức. Chỉ cần thêm một người của CIA hoặc cơ quan an ninh quốc gia nữa là đủ ngồi thành một bàn mặt trược. Ngồi trong xe đến phát chán, Vermont không nhịn được âm thầm phàn nàn. Nhưng mà kẻ đã bắt cóc Kitty và Jin rốt cuộc muốn làm gì? Tên thám tử vô dụng kia có gì đáng để người khác phải uy hiếp chứ? Nhiệt độ ban đêm mùa đông vô cùng thấp. Căn phòng nơi Conan và Jin bị nhốt không có hệ thống sưởi, cũng không có điều hòa, lạnh chẳng khác nào ngăn mát của tủ lạnh. Chai nước người đàn ông kia ném vào trước đó đã bắt đầu xuất hiện một lớp sương lạnh bên ngoài. Hắt xì. Conan xoa mũi. Đây đã là cái hắt hơi thứ 12. Cảm lạnh gần như đã trở thành kết cục chắc chắn. Jin tháo khăn quàng trên cổ mình, quấn quanh cổ đứa nhỏ. Anh cứ giữ lấy đi, Jin. Hắt xì, tôi vẫn chịu được. Nếu anh cũng... Conan định từ chối. Khi nào cậu ngừng hắt hơi rồi nói, Jin dứt khoát bác bỏ. Conan vẫn cố kháng mị. Nhưng mà... Jin thể hiện sự độc đoán đến mức không cho phép phản bác. Hay cậu muốn tôi cởi cả áo khoác cho cậu? Đứa nhỏ mím môi, cuối cùng im lặng. Hài lòng, Jin đưa tay ôm lấy Conan. Hai đứa trẻ ngồi sát lại bên nhau, dựa vào nhau để sưởi ấm. Người Jin ấm thật. Conan không nhịn được cọ nhẹ vào hắn, khóe môi lặng lẽ cong lên. Đúng lúc ấy, cánh cửa đột nhiên mở ra. Người đàn ông râu ria lúc trước nhếch miệng nhìn hai đứa trẻ. Đứng dậy đi, nhóc con, đến lúc rời khỏi đây rồi. Sau lưng hắn là một người đàn ông gầy gò. Một luồng sáng từ bên ngoài vừa hay chiếu lên gương mặt người đó, soi rõ những đường nét âm trầm, nham hiểm. Trái tim Conan dần chìm xuống. Kẻ chủ mưu đã trực tiếp để lộ gương mặt trước bọn họ. Điều đó có nghĩa, tên này chưa từng định để hai người sống sót trở về. Jin bên cạnh nhìn chằm chằm gương mặt người đàn ông kia, trong mắt hiện lên vẻ trầm tư. Người này, hình như hắn đã gặp ở đâu đó. Mori, bọn bắt cóc lại thay đổi địa điểm sao? Sau khi Mori Kogoro cúp điện thoại, thanh tra Megure lập tức hỏi. Bọn chúng quá cảnh giác, luôn nghi ngờ bên cạnh tôi có cảnh sát. Mori Kogoro ngồi trên sofa, hai tay chống trán. Lần này, chúng nói sẽ đưa hai đứa trẻ tới bến cảng Tokyo,
yêu cầu chúng ta lập tức trả tự do vô điều kiện cho Kurokura. Ông nghiến răng, đúng là một đám xảo quyệt. Nhưng cảnh sát thật sự đang ở đây mà. Takagi nhỏ giọng lẩm bẩm. Cảnh sát Sato bên cạnh lập tức thúc khuỷu tay vào hắn, khiến câu nói bị nuốt trở lại. Bọn bắt cóc yêu cầu thả Kurokura, kẻ đang ngồi tù vì vụ án giết người hàng loạt. Nếu không, hai đứa trẻ sẽ gặp nguy hiểm tới tính mạng. Thanh tra Meger vuốt ria mép, trầm giọng nói. Nhưng Kurokura là tên sát nhân hung ác mà chúng ta rất khó khăn mới bắt được. Một khi thả hắn ra, nhưng cũng không thể bỏ mặc sự an toàn của Conan và Jin. Ran siết chặt nắm tay, gương mặt tràn đầy lo lắng. Ran, con không được nói với thanh tra bằng thái độ đó. Mori Kogoro lập tức nhắc nhở con gái. Ran cúi đầu, không nói nữa. Được rồi, Mori. Thanh tra Meger giơ tay. Ran lo lắng cho hai đứa trẻ nên nhất thời nóng nảy cũng là chuyện bình thường. Việc cấp bách là mau chóng xác định thân phận và vị trí của bọn bắt cóc, sau đó cứu hai đứa trẻ ra. Nói xong, ông quay sang tiến sĩ Agasa. Tiến sĩ, ông có nhớ thêm đặc điểm nào khác của bọn bắt cóc không? Tiến sĩ Agasa lắc đầu. Dù ông hỏi như vậy, lúc đó tôi chỉ vô tình nhìn thấy trong thoáng chốc. Trong tình huống ấy, tôi chỉ nhớ một người mặc áo xanh lam, quần xám, để bộ râu rất rậm. Người còn lại trốn trong xe, tôi chỉ nhìn thấy tay áo màu đen. Trong tình huống đó, có thể nhớ được như vậy đã rất tốt rồi. Cảnh sát Sato an ủi ông. Bọn bắt cóc yêu cầu lập tức thả Kurokura, đúng không? Akai Shuichi suy nghĩ một lát rồi lên tiếng. Tại sao không bắt đầu điều tra từ các mối quan hệ của Kurokura? Đặc biệt kiểm tra những người từng tiếp xúc với hắn trong thời gian ngồi tù và 3 tháng trước khi bị bắt. Hãy chú ý tới những kẻ từng ngồi tù hoặc có tiền án. Cậu là... Thanh tra Meger dò xét nhìn người thanh niên đội mũ len màu đen. Akai Shuichi và Jody nhìn nhau. Nữ đặc vụ tóc vàng, mắt xanh lấy giấy chứng nhận FBI từ trên người ra. Chúng tôi thuộc Cục Điều tra Liên bang Hoa Kỳ. Một trong hai đứa trẻ bị bắt cóc, Kurosawa Jin, là đối tượng đang được chúng tôi bảo vệ với tư cách nhân chứng. Chúng tôi có quyền tham gia điều tra sự việc lần này. Này, tên đó trở thành đối tượng bảo vệ nhân chứng của chúng ta từ bao giờ vậy? Akai Shuichi dùng ánh mắt thể hiện sự bất mãn với đồng nghiệp. Nếu không thì anh bảo tôi phải nói thế nào? Chúng ta là nhân viên nước ngoài. Không có lý do đầy đủ thì không có quyền can thiệp vào vụ án của họ. Ở nhà lâu đến mức ngay cả kiến thức thông thường cũng thoái hóa rồi sao? Jody kín đáo đảo mắt, không chút khách khí chế giễu. Người phụ nữ này tuyệt đối đã bị Vermont làm hư. Lúc trước hắn không nên tiết lộ chuyện Vermont còn sống. Trên gương mặt vốn ít biểu cảm của Akai Shuichi không xuất hiện chút dao động nào. Hắn quay sang thanh tra Meger. Tình hình là như vậy. Vì vụ việc liên quan tới đối tượng được chúng tôi bảo vệ, FBI có thể hỗ trợ phía cảnh sát. Đáng lẽ nhận được sự hỗ trợ của FBI phải là chuyện đáng mừng. Mori Kogoro lẩm bẩm. Nhưng tại sao tôi lại cảm thấy nắm tay hơi ngứa? Akai Shuichi, nghe tình hình trong phòng qua tai nghe, Vermont không nhịn được bật cười. Akai Shuichi này đã cộng toàn bộ trí tuệ cảm xúc vào trí thông minh và kỹ năng bắn súng sao? Kurokura tuyệt đối không thể được thả. Thanh tra Megure thể hiện sự uy nghiêm của một người chỉ huy cảnh sát. Nhưng hai đứa trẻ cũng nhất định phải được cứu. Mori, cậu tiếp tục nghĩ cách kéo dài thời gian với bọn bắt cóc, cố gắng moi thêm thông tin hữu ích. Takagi, Sato, hai người cùng các đồng nghiệp tới bến cảng mai phục, chờ mệnh lệnh, còn hai đặc vụ FBE, khi cần thiết, hy vọng hai người có thể phối hợp với chúng tôi. Rõ. Takagi và Sato đồng thanh đáp rồi xoay người rời đi. Tôi sẽ ở lại đây, giữ liên lạc bất cứ lúc nào. Mori Kogoro hiếm khi nghiêm túc đến vậy, khiến mọi người ít nhiều có phần không quen. Jody gật đầu với Akai Shuichi, tôi đi liên lạc với các đồng nghiệp. Nói xong, cô cũng rời khỏi phòng. Akai Shuichi suy nghĩ một lát rồi đuổi theo hai cảnh sát Nhật Bản vừa ra cửa, tôi cũng tới bến cảng. Hắn vẫn luôn nghi ngờ mục đích thật sự của bọn bắt cóc. Có lẽ yêu cầu thả Kurokura chỉ là cái cớ để chuyển hướng sự chú ý của cảnh sát, thứ bọn chúng thật sự muốn là... Nhưng, manh mối quá ít, cho dù sử dụng sức mạnh của FBI, e rằng cũng rất khó đạt được tiến triển. Bây giờ chỉ có thể trông chờ vào tên đó. Nhìn bầu trời đêm đen kịt, Akai Shuichi thấp giọng lẩm bẩm. Conan ngồi trên hàng ghế sau của chiếc xe, hai tay bị trói ngược phía sau, kín đáo quan sát những người bên trong. Ngoài Jin cũng bị trói tay đang ngồi bên cạnh, cùng người đàn ông râu rậm ngồi phía bên kia. Trên ghế phụ là người đàn ông mặc đồ đen có gương mặt nham hiểm trước đó. Người lái xe đội mũ kéo rất thấp, không nhìn rõ khuôn mặt, nhưng từ mái tóc và vóc dáng, có lẽ là một người đàn ông trung niên. Chiếc xe bọn họ đang ngồi là một loại ô tô vô cùng phổ biến trên đường, không mới cũng không cũ, chỉ nhìn qua sẽ lập tức bị bỏ qua, cộng thêm trời đã tối hoàn toàn, sẽ không có ai chú ý tới chiếc xe đang chạy về phía bến cảng này. Nhưng mà con đường này thật sự dẫn tới bến cảng sao? Cúi đầu, Conan vừa định ngẩng lên nhìn ra ngoài cửa sổ, mu bàn tay đột nhiên bị người bên cạnh gõ nhẹ vài lần, nhanh chóng giải mã thông tin Jin truyền tới, Conan lập tức làm theo.
cậu vừa hay tránh được ánh mắt của tài xế đang quan sát hai người qua gương chiếu hậu. Đúng rồi, mặc dù bọn chúng cấm hai người nói chuyện, họ vẫn có thể giao tiếp bằng cách này. Hai bàn tay lại được cơ thể che khuất, sẽ không bị những người phía trước phát hiện. Nghĩ vậy, Conan nắm lấy bàn tay Jin đang định thu về, viết vào lòng bàn tay hắn. Jin giữ lấy ngón tay cậu. Ngứa. Conan dứt khoát cào thêm vài lần trong lòng bàn tay hắn. Ánh mắt Jin lập tức nhìn sang, viết rõ hai chữ, đừng nghịch. Conan mím môi, đang định ngoan ngoãn lại thì đột nhiên nhận ra điều gì đó. Khoan đã, chẳng phải tay anh cũng đang bị trói sau lưng sao? Tại sao vẫn có thể? Nếu hai tay thật sự bị trói ngược phía sau, muốn nắm tay người đang ngồi ngang hàng bên cạnh, cơ thể phải vặn sang một tư thế vô cùng kỳ quái. Tuyệt đối không thể ngồi thẳng, bình thản như Jin hiện giờ. Mở rồi, đọc được thông tin truyền tới trên mu bàn tay, khóe miệng Conan giật nhẹ. Được rồi, cậu quên mất người này không phải người bình thường. Jin hơi nghiêng người về phía Conan, ở vị trí ba người còn lại không nhìn thấy, hắn thong thả, bình tĩnh tháo dây trói trên tay Conan. Người này, hoàn toàn không căng thẳng sao? Nhìn Jin sau khi tháo dây lại thản nhiên ngồi về vị trí cũ, khóe mắt Conan cũng bắt đầu co giật. Ở khúc cua tiếp theo, xe sẽ giảm tốc độ, bên cạnh có một nhà máy bỏ hoang, là cơ hội tốt để trốn. Jin tiếp tục coi mu bàn tay Conan như bàn phím. Sao anh biết rõ vậy? Conan viết hỏi. Trước đây từng chọn nơi đó khi làm nhiệm vụ, Jin hoàn toàn không che giấu. Được rồi, cậu lại quên mất người này hoàn toàn không vô hại như vẻ ngoài hiện giờ. Conan nhanh chóng nghĩ tới vấn đề khác, đối phương có 3 người. Chúng ta phải thoát bằng cách nào? Chuyện đó cần cậu giúp đỡ, ngài thám tử. Tôi. Conan dũng người. Jin dùng ánh mắt chỉ chai nước dưới chân Conan, thứ hắn cố tình đặt ở đó khi lên xe. Dùng nó xử lý tên ngồi cạnh tôi, cậu làm được không? Conan kín đáo ước lượng góc độ. Nếu kiểm soát tốt lực và hướng, ngay cả tên ngồi ghế phụ cũng có thể xử lý cùng lúc. Vậy tài xế giao cho tôi. Jin nheo mắt nhìn chiếc ghế lái hơi cũ phía trước. Không biết từ lúc nào, trong tay hắn đã xuất hiện một miếng kim loại mỏng. Đây có thể xem là kề vai chiến đấu sao? Trong lòng Conan đột nhiên dâng lên một cảm giác phấn khích, xen lẫn chút mong đợi nhỏ bé. Bến cảng Tokyo luôn vô cùng bận rộn. Ngay cả trong mùa đông, những con tàu lớn nhỏ qua lại vẫn xuất hiện khắp nơi. Xe vận chuyển hàng hóa cùng người đi đường nối liền không dứt, khiến toàn bộ bến cảng vô cùng náo nhiệt. Rốt cuộc bọn bắt cóc nghĩ gì mà lại lựa chọn một nơi thế này để giao dịch? Akai Shuichi đang ẩn trong một góc giữa các dãy container, dùng ống ngắm súng như kính viễn vọng, thấp giọng lẩm bẩm, chỉ cần có chút động tĩnh sẽ lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Đầu óc bọn chúng bị cửa kẹp sao? Vì thế, mọi chuyện đã rất rõ ràng, bọn chúng còn có mục đích khác. Bắt cóc Conan và Jin để uy hiếp Mori Kogoro, gây áp lực lên cảnh sát nhằm yêu cầu thả tên sát nhân Kurokura. Tất cả chỉ là hành động bề ngoài dùng để che giấu mục tiêu thật sự và chuyển hướng sự chú ý. Đầu óc Akai Shuichi nhanh chóng vận chuyển, men theo dòng suy luận tiếp tục phân tích. Nếu những tên đó không ngu ngốc đến mức hết thuốc chữa, mà xét theo cách chúng hành động, rõ ràng không phải đám hoàn toàn không có đầu óc, thì việc lựa chọn nơi này làm địa điểm giao dịch chắc chắn có nguyên nhân. Có lý do gì khiến chúng nhất định phải lựa chọn bến cảng? Trừ khi mục tiêu thật sự của bọn chúng đang ở đây. Nói cách khác, chỉ cần tiếp tục canh giữ nơi này, hắn sẽ biết được rốt cuộc những người đó muốn làm gì. Nhưng mà, Akai Shuichi liếc bầu trời bắt đầu có tuyết rơi, cố nén một cái ngáp. Rốt cuộc những người kia bao giờ mới tới? Cho dù xuất phát từ Yokohama, lúc này cũng phải đến rồi chứ. Một chiếc xe hơi bình thường đến mức chẳng ai buồn nhìn lần thứ hai dừng bên đường. Con đường này nằm cạnh một nhà máy bỏ hoang, gần như không có người hay xe qua lại. Đúng là một nơi vô cùng thích hợp để thực hiện nhiệm vụ bí mật. Nhìn hai người vừa bị cậu dùng giày tăng lực từ tính đánh ngất, sau đó lại nhìn Jin đang dùng một miếng sắt gỉ kề vào động mạch cổ của tài xế, vị thám tử trung học chính trực không nhịn được giật khóe miệng. Đứa nhỏ tóc bạch kim dùng lưng ghế lái che khuất cơ thể, tránh để tài xế có cơ hội bắt lấy mình. Một tay hắn giữ miếng sắt gỉ sát cổ đối phương, giọng lạnh lẽo, "Đừng cử động, nếu gỉ sét lọt vào vết thương, tôi cũng không biết sẽ xảy ra chuyện gì đâu." Conan nhìn hai người một lúc rồi dần cau mày. Tài xế này, có phải đang phối hợp quá mức không? Nghĩ vậy, cậu không nhịn được nhắc nhở, "Jin." Jin ném cho Conan một ánh mắt bảo cậu yên tâm, sau đó nhìn chằm chằm gáy người tài xế. Trong đôi mắt xanh sẫm thoáng hiện một tia sáng kỳ lạ, "Cảm ơn cô đã phối hợp, kia." Hoặc nên gọi là Mizunashi Rena. Hắn hơi cong khóe môi, nhưng cái tên Hondo Hidemi có lẽ thích hợp hơn, đặc vụ xe. Cơ thể người tài xế lập tức cứng lại. Conan sững sờ, "Hả? Vậy tên ngồi cạnh cô quả nhiên cũng là thành viên tổ chức." Jin dùng khóe mắt liếc người đàn ông không rõ sống chết trên ghế phụ. Chẳng trách trông khá quen. Hắn nhớ lại hồ sơ các thành viên trong tổ chức, nhanh chóng xác nhận thân phận đối phương. Quả nhiên, lại là Zoom sao? Tôi biết xe đang điều tra tổ chức. Jin nhìn vào đôi mắt phản chiếu trong gương chiếu hậu,
chậm rãi nheo mắt. Làm một giao dịch thế nào, Kia? Conan đứng bên cạnh chớp mắt. Mọi chuyện hình như đang phát triển theo một hướng rất kỳ lạ. Trong đêm đông, một chiếc xe vô cùng bình thường chậm rãi tiến vào bến cảng Tokyo. Những cảnh sát cùng Akai Shuichi đã chịu gió lạnh chờ đợi suốt mấy tiếng lập tức trở nên tỉnh táo. Đến rồi. Takagi đứng bên cạnh nhỏ giọng hỏi, Sato-san, cô chắc là chiếc xe này chứ? Lỡ không phải bọn bắt cóc thì sao? Ngồi trong chiếc xe cảnh sát đỗ cách đó một đoạn, nữ cảnh sát trẻ hạ ống nhòm xuống. Trước đó Mori-san đã xác nhận đặc điểm chiếc xe với bọn bắt cóc. Không sai đâu. Chúng ta tin lời bọn bắt cóc như vậy có ổn không? Takagi vẫn hơi nghi ngờ. Dù sao đó cũng là bọn bắt cóc. Im lặng và quan sát đi. Sato vốn định mắng hắn, nhưng suy nghĩ một lát, cô vẫn quyết định cân nhắc tới ý kiến của Takagi. Để đề phòng, tôi sẽ bảo chiếc xe chở Mori-san và Kurokura lùi xa thêm một chút. Khoan đã, thanh tra thật sự đưa Kurokura tới đây sao? Takagi mở to mắt. Đã diễn thì phải diễn cho trọn vẹn. Sato vừa định giơ tay gõ đầu người đàn ông chậm hiểu kia, nhưng nhìn đôi mắt mờ mịt của hắn, cô không hiểu sao lại nhớ tới con husky mình đang nuôi. Vâng. Takagi dường như hiểu mà cũng như không, ngoan ngoãn gật đầu rồi tiếp tục theo dõi chiếc xe đang lúc đi lúc dừng. Chiếc xe kia, sao lại kỳ lạ như vậy? Nhìn chiếc xe liên tục dừng rồi chạy, Akai Shuichi không khỏi nheo mắt. Mori Kogoro ngồi trong xe, đợi chiếc xe tiến vào tầm kiểm soát của cảnh sát, chạy về phía mình rồi dừng cách đó vài chục mét. Ông lập tức lớn tiếng, tôi đã đưa Kurokura tới, hai đứa trẻ đâu? Chiếc xe đối diện không hề có phản ứng, Mori Kogoro hạ cửa kính, để lộ bóng người có một tay bị còng vào xe. Kurokura đã được đưa tới, chính là người này, hai đứa nhóc kia đâu? Chiếc xe kia vẫn không có động tĩnh. Giống như, bên trong hoàn toàn không có người. Khoan đã. Akai Shuichi lập tức nâng súng bắn tỉa, nhìn qua ống ngắm. Trên ghế phụ và hàng ghế sau đều có bóng người. Nhưng ghế lái, hoàn toàn trống không. Chiếc xe này đang xảy ra chuyện gì? Trong lòng Akai Shuichi lập tức xuất hiện một dự cảm xấu. Ngay sau đó, như để chứng minh trực giác xuất sắc của đặc vụ FBI, một luồng sáng chói mắt đột nhiên nổ tung giữa không trung. Ánh sáng mãnh liệt khiến tất cả mọi người tạm thời mất đi thị lực. Lựu đạn choáng. Akai Shuichi nhận ra ngay khi ánh sáng vừa bùng lên, hắn lập tức cúi đầu, nhắm chặt mắt. Dù vậy, trên võng mạc vẫn để lại những đốm sáng chói mắt. Tiếng súng lập tức vang lên. Lại đúng vào lúc này, Akai Shuichi cố nhịn cảm giác khó chịu trong mắt, nâng súng bắn tỉa nhìn về phía Mori Kogoro. Khi thấy một bóng đen thoáng xuất hiện ở góc một dãy container, hắn không chút do dự bóp cò. Nhưng ngay sau đó, một ý nghĩ xẹt qua đầu, bị lừa rồi. Phát súng của hắn vừa thành công ngăn viên đạn bắn về phía Mori Kogoro. Nhưng rõ ràng kẻ phục kích không chỉ có một người. Vậy bên phía cảnh sát Nhật Bản đang giả làm Kurokura. Đoàng. Một tiếng súng vang lên khiến Akai Shuichi lập tức nhìn sang. Ở góc container bên kia, một đứa nhỏ tóc bạch kim đeo kính râm đang nhìn về phía hắn. Cánh tay trái của Jin buông tự nhiên, rõ ràng đang cầm một thứ gì đó. Akai Shuichi đoán đó là khẩu Glock vừa được sử dụng. Tên này. Sau đó, hắn nhìn thấy đối thủ đã bị thu nhỏ của mình giơ bàn tay phải trống không lên, hướng về phía hắn dựng ngón cái. Ngay sau đó, cổ tay xoay lại, ngón cái chỉ xuống dưới. Ý trào phúng trong động tác ấy nồng đậm đến mức gần như tràn ra ngoài. Akai Shuichi, bây giờ bắn tên đó một phát cũng được đúng không? Chắc chắn được chứ. Jin. Conan được Jin che chắn hoàn toàn phía sau để tránh ảnh hưởng của lựu đạn choáng. Nhìn thấy động tác của người trước mặt với đặc vụ FBI, khóe miệng không nhịn được giật nhẹ. Đã là lúc nào rồi? Jin nghiêng mặt, nửa gương mặt lộ ra dưới chiếc kính râm trông đặc biệt lạnh lùng, cứng rắn. Nhưng khi hắn nghiêng đầu nhìn Conan, khí thế quanh người lập tức dịu xuống vài phần. Chỉ là nhìn tên đó không vừa mắt. Conan cạn lời nhìn người đang tỏa ra khí thế ai khiến tôi chướng mắt thì đều phải chết. Ít nhất anh cũng nên chú ý hoàn cảnh một chút chứ. Kính râm và súng của anh từ đâu ra vậy? Lúc này ánh sáng từ lựu đạn choáng đã tan đi. Jin tháo kính râm, đeo lên đầu Conan, lấy từ nữ đặc vụ xe kia. Sau đó, hắn lại nhét một vật lạnh lẽo, nặng tay vào lòng Conan. Thứ này để cậu phòng thân. Conan cúi đầu nhìn khẩu súng ngắn nhỏ gọn dành cho nữ đang nằm trong tay mình, nhất thời không biết nói gì. Anh lấy sạch súng của Mizunashi Rena-san rồi sao? Cậu hoàn toàn không biết nên bắt đầu phàn nàn từ đâu. Yên tâm, tôi vẫn để lại cho cô ta vài thứ phòng thân. Ánh mắt Jin quét qua những góc khuất đối diện. Khẩu súng trong tay liên tục bắn, ngăn từng viên đạn đang lao về phía Mori Kogoro và viên cảnh sát giả làm Kurokura. Cách nơi giao tranh mấy chục mét, đặc vụ xe mang tên giả Mizunashi Rena, mật danh kia, tên thật Hondo Hidemi, nhìn con dao găm mà tên nhóc kia tốt bụng để lại cho mình, không nhịn được nghiến răng. Đoàng, một viên đạn lạc bắn trúng container bên cạnh, để lại một vết lõm nông. Hondo Hidemi nhìn vết đạn, sau đó lại nhìn con dao găm trong tay, vẻ mặt đầy oán niệm. Tốt nhất cô vẫn nên rời khỏi đây trước. Có hai tên nhóc kia ở đó,
Bất kể lần này Room định làm gì, e rằng cũng phải tốn khá nhiều công sức. Nhưng tên nhóc tóc dài kia rốt cuộc là ai? Luôn cảm thấy có vài điểm giống người đàn ông được gọi là kẻ tuyệt đối không nên chọc vào trong tổ chức. Chẳng lẽ là con trai Jin? Đúng là phiên bản thu nhỏ của hắn. Mizunashi Rena chỉ tùy tiện nghĩ đùa, hoàn toàn không biết suy đoán ngẫu nhiên này đã lướt sát qua sự thật. Đêm nay, tại bến cảng Tokyo đã xảy ra một trận đấu súng, thậm chí còn kèm theo vài vụ nổ nhỏ. May mắn là khi vụ đấu súng diễn ra đã rất muộn, không có quá nhiều người qua đường bị liên lụy, cũng không gây thương vong nghiêm trọng. Có thể xem là may mắn trong bất hạnh không? Thanh tra Meger còn chưa kịp thở phào thì một tiếng nổ lớn đột nhiên vang lên. Mặt đất dưới chân ông cũng rung chuyển vài lần. Vị thanh tra bụng phệ vội vàng vịn vào xe, quay sang nhìn những cấp dưới cũng đang hoảng hốt. Chuyện gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì? Cùng lúc đó, Jin và Akai Shuichi đang ở giữa trận đấu súng đồng thời ẩn đầu nhìn về phía vụ nổ. Ngay cả Mori Kogoro và người cảnh sát vẫn luôn được họ bảo vệ cũng tạm thời bị bỏ lại. Cuối cùng cũng lộ đuôi rồi. Room. Khóe môi Jin cong lên lạnh lẽo. Hắn vừa định chạy về phía đó thì tay áo đã bị Conan kéo lại. Jin, anh định đi đâu? Nơi đó. Zoom đang ở đó sao? Sao cậu biết? Jin sững người. Người có thể khiến anh đặc biệt chạy tới chắc chắn không phải kẻ không quan trọng. Vị thám tử có tư duy nhạy bén cau mày, rõ ràng chỉ có thể là Room, kẻ khiến anh đặc biệt để tâm. Nhưng nếu anh tới đó bây giờ, chẳng lẽ không sợ làm lộ thân phận sao? Nếu Room phát hiện cơ thể anh đã thu nhỏ. Hóa ra Room đang ở đây. Một giọng nam trầm thấp vang lên phía sau. Chẳng trách cậu quan tâm đến vậy. Không biết từ lúc nào, Akai Shuichi đã lặng lẽ xuất hiện sau lưng hai người. Hắn vác khẩu súng bắn tỉa trên vai. Bộ quần áo tối màu gần như hòa làm một với màn đêm. Này, người này cứ thế bỏ lại bác Mori và những người khác có thật sự ổn không? Conan cạn lời nhìn hắn. Có lẽ ánh mắt trách móc của đứa nhỏ quá rõ ràng, đặc vụ FBI đành hạ giọng giải thích. Tôi thấy đã có người tiếp ứng nên mới tới đây. Conan liếc sang. Quả nhiên, Takashi và Sato đang kéo mỗi người một người, chạy về khu vực an toàn. Cậu lúc này mới hơi yên tâm. Duyên nhìn Akai Shuichi bằng ánh mắt không thân thiện. Không, phải nói ánh mắt hắn trước giờ chưa từng thân thiện. Sao vậy? FBA cũng thích tới góp vui à? Cũng như nhau thôi. Akai Shuichi đáp trả. Cậu bị bắt cóc mà vẫn phải chạy tới đây đấy thôi. Nhìn hai người chỉ cần đứng cạnh nhau là lập tức không hợp. Conan đau đầu. Tôi nói này, rốt cuộc hai người tới đây để làm gì? Chẳng phải là vì Zoom sao? Cứ tiếp tục như vậy, Room sẽ chạy mất. Diên nhìn về một hướng khác. Một lát sau, hắn đột nhiên đi tới cạnh container, trước ánh mắt kinh ngạc của Conan, chỉ trong vài động tác đã trèo lên đỉnh. Jin. Conan lo lắng. Đứng cao như vậy, hắn không sợ bị phát hiện sao? Bên dưới vẫn còn đang đấu súng đấy. Người phụ nữ xa kia ít nhất cũng nên mang theo một khẩu PSG, không có vũ khí thuận tay. Jin hơi khó chịu trong chốc lát. Sau đó, hắn quay sang nhìn Akai Shuichi. Nói chính xác hơn, hắn nhìn khẩu Barrett đang được Akai Shuichi vác trên vai. Khóe miệng đặc vụ FBI giật nhẹ. Cuối cùng hắn vẫn tháo khẩu vua bắn tỉa trên vai, ném cho cựu sát thủ số 1 của tổ chức, còn 5 viên đạn. Với cậu chắc là đủ chứ? Jin nhìn qua ống ngắm, khóa chặt mục tiêu. Nghe vậy, khóe môi hắn cong lên thành một độ lạnh lẽo. Đủ rồi. Vừa dứt lời, hắn bóp cò. Đứa nhỏ chỉ cao tới đùi người trưởng thành đứng vững trên đỉnh container. Cánh tay nâng thân súng không hề run rẩy. Nòng súng đen nhánh giống như phần kéo dài từ cơ thể hắn. Đuôi tóc bạch kim bị gió thổi tung, vẽ thành một đường cong đẹp mắt phía sau. Conan nhìn đến hơi thất thần. Nhìn tên nhóc vẫn giữ kỹ năng vô cùng thuần thục kia, Akai Shuichi nhớ tới đối thủ nguy hiểm từng khiến hắn đau đầu, thậm chí suýt lấy mạng hắn. Tên này cứ mãi giữ dáng vẻ trẻ con cũng tốt, ít nhất sẽ bớt phiền phức hơn một chút. Cách đó vài nghìn mét, một ngọn lửa khổng lồ đột nhiên bốc thẳng lên trời. Sóng xung kích từ vụ nổ mạnh đến mức gần như khiến người ta không thể đứng vững. Chuyện gì vậy ấy? Lại bị chấn động thêm một lần, thanh tra Miguel vội giữ chiếc mũ trên đầu, trong lòng bắt đầu lo phải giải trình thế nào với sở cảnh sát. Ông lập tức dặn vài cảnh sát bên cạnh, mấy người mau tới kiểm tra, nhớ chú ý an toàn. Ở phía bên kia, Jin đã nhảy khỏi container, ném khẩu Barrett trở lại vào lòng Akai Shuichi, chốt khóa nòng bị mài mòn khá nặng. Anh không bảo dưỡng nó sao? Đây là súng tôi mượn từ phía cảnh sát. Akai Shuichi ngẩng đầu. Tôi không dùng Barrett, nhưng trước mắt hắn đã không còn bóng dáng của hai đứa trẻ. Jin, anh đã làm gì vậy? Bị Jin kéo nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Conan hơi khó hiểu trước hành động của hắn. Tôi chỉ phá hủy chiếc xe của tên đó thôi. Jin cúi đầu chạy, giọng điệu bình thản. Mặc dù khi ấy Rome đang ngồi trong xe, anh bắn thủng bình xăng sao? Conan kinh ngạc. Từ khoảng cách xa như vậy. Rất đơn giản. Giọng Jin bình thản như đang nói hôm nay thời tiết không tệ. Mau nhìn xem gần đây có buồng điện thoại không? Ở đó. Conan nhanh mắt chỉ về một hướng. Anh muốn gọi điện sao? Tôi không định đi bộ về nhà.
Jin ước lượng khoảng cách từ bến cảng tới văn phòng rồi lập tức tăng tốc. Nhưng bác Mori và mọi người vẫn còn ở đây. Conan chạy theo sau. Không thể để lộ chuyện chúng ta xuất hiện ở đây. Jin giải thích, trước khi chắc chắn Zoom còn sống hay đã chết, tốt nhất không để bất kỳ ai nhận ra thân phận thật của chúng ta. Vì vậy anh mới trả khẩu súng cho Akai Suichi sao? Conan không biết nên nói gì. Cậu đột nhiên phát hiện người mình thích dường như rất giỏi đổ tội cho người khác. Lúc bị bắt cóc, kính và đồng hồ của cậu đều bị lấy đi. Jin vừa chạy vừa nói, chuyện đó khiến tôi hơi nghi ngờ. Conan sững người, ý anh là thân phận của chúng ta có thể đã bị phát hiện. Sau vụ việc tại khách sạn, Zoom chắc chắn đã chú ý tới Kudo Shinichi. Jin phân tích, cộng thêm vụ bắt cóc lần này và việc bọn chúng uy hiếp Mori Kogoro. Nhưng cũng không loại trừ khả năng bọn chúng chỉ quá cẩn thận. Dù sao chúng ta đang sống nhờ nhà vị thám tử nổi tiếng kia. Không hiểu sao tôi cảm thấy giọng điệu ở câu cuối của anh hơi kỳ lạ. Conan gãi đầu. Hai người đang nói chuyện thì một chiếc xe đột nhiên dừng bên cạnh. Cửa kính hạ xuống, để lộ gương mặt đeo kính râm đang cười ngây ngô. Đại ca, khi nhìn thấy đứa nhỏ bên cạnh Jin, biểu cảm vodka lập tức trở nên kỳ lạ. Hắn do dự một lúc lâu rồi mới gọi, CH chị dâu. Conan im lặng vài giây. Đột nhiên tôi không muốn lên xe nữa. Jin gật đầu, tôi cũng vậy. Vụ bắt cóc khiến cả một nhóm người náo loạn cuối cùng lại kết thúc có phần đầu voi đuôi chuột. Nhưng chuyện này cũng không thể trách cảnh sát, ai mà ngờ được, mai phục đã được bố trí đầy đủ. Vậy mà tại hiện trường lại đột nhiên xảy ra một trận đấu súng không rõ nguyên nhân, tiếp đó còn xuất hiện thêm một vụ nổ càng khó hiểu hơn. Ai có thể nghĩ tới sau khi trận đấu súng bắt đầu một cách khó hiểu rồi cũng kết thúc một cách khó hiểu, cảnh sát lại phát hiện hai tên bắt cóc bị trói thành một cục trong chính chiếc xe của bọn chúng. Khi kiểm tra thân phận, họ còn phát hiện hai người này chính là thủ phạm đứng sau hàng loạt vụ trẻ em mất tích gần đây mà cảnh sát vẫn chưa bắt được. Viên cảnh sát cải trang thành Kurokura, rõ ràng tôi đã chuẩn bị tinh thần hy sinh, không ngờ cuối cùng mình chỉ là một vai quần chúng y. Ai có thể nghĩ tới hai đứa trẻ bị bắt cóc lại tự mình trốn thoát, sau đó bình an trở về nhà. Hơn nữa, trên đường còn gặp được một người tốt bụng nhiệt tình đưa chúng về tận nơi. Người tốt bụng vodka, em tuyệt đối sẽ không nói giữa đường mình lại bị đại ca đạp xuống xe đâu. Ngoài vụ bắt cóc có phần khiến người ta không hiểu đầu đuôi này, phía cảnh sát vẫn thu được không ít chiến lợi phẩm. Chẳng hạn như một lượng lớn vật liệu nổ chưa cháy hết được phát hiện trong một container gần hiện trường vụ nổ. Hay như một cuộc điện thoại nặc danh, cung cấp thông tin giúp họ tìm thấy nguyên một tàu chở hàng đầy vũ khí tại bến cảng. Ngăn chặn được một vụ giao dịch phạm pháp quy mô lớn, thanh tra Meger lần này lập công không nhỏ. Khi trả lời phỏng vấn, ông còn chân thành bày tỏ lòng biết ơn với người cung cấp tin tức không rõ danh tính. Xin cảm ơn vị anh hùng không thể tiết lộ thân phận. Hành động của người đó đã giúp đỡ chúng tôi rất nhiều ở. Vị anh hùng đang xem bản tin, Mizunashi Rena, bóp vỡ chiếc cốc thủy tinh trong tay. Đầu óc vị thanh tra này không có vấn đề gì chứ. Thân phận của cô lần này chắc chắn đã bại lộ rồi. À không. Ngay từ khi cô đồng ý với cái gọi là giao dịch do tên nhóc kia đưa ra, thân phận đã bị phát hiện mất rồi. Nhưng rốt cuộc lúc đó tại sao cô lại đồng ý với tên nhóc ấy chứ? Tốt hơn hết vẫn nên suy nghĩ xem phải giải thích thế nào với trụ sở SEA. Mizunashi Rena, thành viên SEA có thành tích xuất sắc khiến đồng nghiệp ngưỡng mộ, người đã thành công thâm nhập sâu vào tổ chức, ngẩng đầu nhìn trời với gương mặt tràn đầy tuyệt vọng. Sau sự kiện lần này, có người vui mừng, có người may mắn, có người vô cùng cảm kích, cũng có người cảm thấy cuộc đời không còn gì đáng sống. Nhưng không ai tức giận đến mức như người này. Đồ vô dụng, tất cả đều là đồ vô dụng. Trong căn phòng thiếu ánh sáng, một bóng người mặc đồ đen hất toàn bộ tài liệu trên bàn xuống đất. Cơn giận dữ mãnh liệt đến mức hắn suýt nữa lật cả chiếc bàn. Lần trước ở khách sạn không bắt được vodka. Lần này giao dịch lại bị phá hỏng. Ngay cả hai đứa trẻ cũng để chúng trốn thoát. Đám người đó đều là rác rưởi sao? Đứng bên ngoài cửa, Chianti và Con nhỏ giọng trò chuyện. Nói chính xác hơn, chủ yếu là Chianti nói. Con đứng nghe. Chianti, vị tiên sinh kia gần đây càng lúc càng nóng nảy. Hình như bắt đầu từ sau khi Jin chết, cả người trở nên hơi thần kinh. Con. Chianti, giọng của vị tiên sinh kia vừa rồi chẳng khác gì một người phụ nữ mãn kinh đang gào thét. Xem ra thất bại lần này khiến hắn tức giận lắm. Con. Chianti, cũng phải thôi, dù sao đó là vụ giao dịch với bên Nga, nghe nói số tiền cực kỳ lớn. Ai mà ngờ lại thất bại chứ. Con. Chianti, nói mới nhớ, Cơ tham gia hành động lần này đâu rồi? Tới giờ vẫn chưa trở về. Cảnh sát nói họ nhận được tin từ một người biết chuyện, chẳng lẽ... Con. Chianti, anh là khúc gỗ sao? Từ nãy tới giờ không nói một câu, rốt cuộc đang nghĩ gì vậy? Lần này con cuối cùng cũng mở miệng, tôi đang nghĩ, hay là nghỉ việc. Chianti, con tiếp tục, tiền tiết kiệm, đã hết. Vị tiên sinh kia, nợ 3 tháng, tiền lương, tôi đã ăn bánh bao không nhân. Suốt 1 tuần, rõ ràng khi Jin còn ở đây, hắn vẫn có thể ăn no.
Chianti bị người đồng đội làm cho sững sờ. Khoan đã, mọi chuyện phát triển nhanh quá, cô chưa kịp phản ứng. Lúc này, Jin đang được hai người nhắc tới lại ngồi trên sofa trong nhà tiến sĩ Agatha, nâng một cốc sữa nóng trong tay, cụp mắt nghe mọi người thảo luận về chuyến đi trượt tuyết cuối tuần. Mấy đứa trẻ đã nhắc chuyện đi trượt tuyết từ lâu rồi. Tiến sĩ Agatha sờ vầng trán chỉ còn lưa thưa vài sợi tóc. Năm ngoái vì chuyện ở làng Kitanosawa, cuối cùng bọn chúng cũng không chơi được bao nhiêu. Kitanosawa. Ký ức của Conan lập tức trở lại. Hóa ra là lần đó sao? Tôi nhớ lần đó cậu suýt mất mạng. Haibara Alexin đang không có hứng thú bên cạnh, khẽ nhướng mày. Một mình mang ván trượt đi ngăn vụ nổ có thể khiến tuyết vùi lấp cả ngôi làng, cuối cùng chính mình lại bị tuyết lở chôn xuống, khiến mọi người phải tìm kiếm rất lâu. Nhìn thấy Jin cau mày, cô bé có đôi mắt xanh băng hài lòng dừng lại. Conan ở bên kia vẫn đang gãi đầu, không nghiêm trọng đến vậy đâu. Jin nhìn chằm chằm Conan, đôi mắt xanh sẫm tràn đầy vẻ nghiêm túc, chuyện đó là thế nào? Thật ra cũng không có gì. Ánh mắt Conan bắt đầu dao động. Chỉ là phá một vụ án, quá trình có hơi nguy hiểm một chút. Bị tuyết lở vùi lấp mà chỉ là hơi nguy hiểm, giọng Jin lộ rõ vẻ bất mãn. Định nghĩa về nguy hiểm của cậu có vẻ khác người. Jin. Conan kéo tay áo hắn, kể cho tôi nghe cậu đã phá vụ án đó thế nào đi, ngài thám tử. Jin đặt chiếc cốc xuống, quay sang nhìn đứa nhỏ bên cạnh bằng thái độ không cho phép từ chối. Rõ ràng bản thân không làm gì sai, vậy mà người này lại dùng giọng điệu trách móc để chất vấn. Conan đột nhiên cảm thấy hơi tủi thân. Cậu thẳng thừng buông tay áo Jin, quay mặt sang một bên. Jin sững người. Đây là ỷ. Đang giận dỗi sao? Tiến sĩ, bác kể lại cho chúng cháu nghe dáng vẻ oai hùng của ngài thám tử đi. Haibara ai không ngại sự việc chưa đủ rắc rối, tiếp tục đổ thêm dầu vào lửa. À, tiến sĩ Agatha bắt đầu nhớ lại trải nghiệm kinh tâm động phách kia, hình như là không lâu sau Giáng sinh năm ngoái. Trong lễ khánh thành tuyến tàu điện ngầm mới, thị trưởng suýt bị tập kích, khi đó vụ việc gây xôn xao rất lớn. Shinichi đã nghĩ cách khiến đoàn tàu tránh được vụ nổ, mặc dù cảnh sát đã lập án điều tra, Shinichi vẫn cảm thấy mọi chuyện không đơn giản, hình như có liên quan tới việc di rời dân cư ở làng Kitanosawa. Vì vậy cháu ấy nhờ bác đưa tới đó. Cuối cùng Shinichi thật sự điều tra được vài manh mối. Giáng sinh năm ngoái sao? Khi đó, Jin vừa bắt đầu nghi ngờ thân phận của Morobo Shizai, người mang mật danh Rai. Ấn tượng của hắn về tên nhóc này lúc ấy chỉ là một đứa trẻ phiền phức và cố chấp, vì vậy hắn không dành quá nhiều sự chú ý. Không lâu sau, hắn giao chiến với Morobo Shizai, người có thân phận thật là đặc vụ FBI Akai Suichi. Sau khi bị thương, hắn lại được tên nhóc này đưa về nhà. Nhưng ngoài thể chất thu hút phiền phức khác người, lần này Jin còn một lần nữa được chứng kiến sự liều lĩnh của Conan. Nhảy vào giữa dòng xe để ngăn phương tiện tiến vào phạm vi ảnh hưởng của vụ nổ. Vì ngăn dòng nước từ đập vỡ nhấn chìm ngôi làng dưới chân núi, lại chủ động gây ra tuyết lở để thay đổi hướng nước. Tên này thật sự coi mình là siêu anh hùng chuyên cứu mạng người khác sao? Jin nhìn đứa nhỏ vẫn đang quay mặt đi, âm thầm mím chặt môi. Trên đường trở về từ nhà tiến sĩ Agatha, bầu không khí giữa hai người sóng vai đi cạnh nhau vẫn vô cùng im lặng. Không hiểu có gì đáng giận. Conan lén liếc gương mặt căng thẳng cùng đôi mày nhíu chặt của người bên cạnh. Chưa từng bị Jin lạnh nhạt như vậy, cậu cảm thấy đầy bụng tủi thân, nhỏ giọng lẩm bẩm, "Tôi không giận." Giọng Jin căng cứng. "Tôi sẽ không tức giận với một người hoàn toàn không quan tâm tới tính mạng của mình. Nhưng nếu lúc ấy tôi không ngăn dòng nước, cả ngôi làng sẽ bị nhấn chìm." Nhớ lại tình huống khi đó, Conan giải thích, "Tôi có khả năng ngăn chuyện đó xảy ra, đổi lại là cậu suýt mất mạng." Jin liếc đứa nhỏ đang không phục. "Nhưng tôi vẫn không sao mà. Đó là vì cậu may mắn." Giọng Jin trở nên nghiêm khắc. "Nếu không được cứu kịp thì sao? Nếu cậu không thể sống sót trở về thì sao?" Conan bị giọng hắn làm cho sợ đến rụt cổ. "Nhưng mà, nếu khi ấy tôi ở đó." Đôi mắt xanh sẫm của Jin khóa chặt đứa nhỏ cố chấp trước mặt. "Một tên nhóc không chịu nghe lời như cậu, tôi nhất định sẽ." Mặc dù trong lòng hơi run, Conan vẫn cứng miệng hỏi, "Nhất định sẽ thế nào?" Jin chậm rãi nheo mắt, "Đánh vào mông cậu." "Đê dựa vào cái gì?" Conan suýt nữa ôm mông nhảy dựng lên. "Cậu cứ thử xem." "Kudo Shinichi." Jin nhìn đứa nhỏ đang dậm chân tại chỗ, giọng vô cùng nghiêm túc, "Nếu lần sau còn dám làm bừa như thế, tôi tuyệt đối sẽ đánh mông cậu thật mạnh đê." Conan im lặng. Người gì vậy chứ? Chỉ biết dùng bạo lực. Cậu sắp 18 tuổi rồi, vậy mà còn bị đe dọa đánh đòn. Chuyện trước đây tôi không truy cứu nữa. Jin xoay người đi tiếp, nhưng sau này, không được phép làm chuyện liều lĩnh giống vụ đập nước khi nằm ngoài tầm mắt của tôi. Conan vẫn chưa chịu bỏ cuộc, cố tìm kẽ hở, vậy chỉ cần ở trong tầm mắt anh thì được sao? Jin cong khóe môi, cười như không cười, cậu nghĩ mình có cơ hội đó sao? Được rồi. Khi hai người ở cùng nhau, đúng là Jin mới là người thường xuyên làm bừa hơn. Đừng để tôi thật sự phải đánh đòn cậu. Jin nhướng mày với đứa nhỏ. Nếu người khác biết được, ngài thám tử sẽ mất mặt lắm. Anh còn nói tôi. Conan cố phản kích.
Rõ ràng anh mới là người liều lĩnh hơn. Chuyện anh làm ở bến cảng lần trước nguy hiểm hơn tôi nhiều. Bến cảng xảy ra chuyện gì? Jin bình thản phủ nhận sự thật. Tôi đã làm gì sao? Conan. Nói chung, tôi sẽ trông chừng cậu thật kỹ. Ngài thám tử thích làm bừa. Đứa nhỏ tóc bạch kim nghiêng mặt, hoàn toàn phớt lờ vẻ mặt tố cáo của Conan. Phản đối vô hiệu. Kháng nghị bị bác bỏ. Phiên tòa kết thúc. B Bạo Quân, vị thám tử trung học nghiến răng, nhấn mạnh từng chữ. Lộp cộp, tiếng bước chân. Còn có tiếng thở dốc nặng nề. Conan mở mắt. Trước mặt cậu là một con hẻm dài tối đen, chỉ có phía cuối xa xôi xuất hiện một lối ra sáng rõ. Một người đang kéo tay phải cậu, dẫn cậu chạy về phía ánh sáng ấy. Tiếng bước chân cùng tiếng thở dốc đều phát ra từ chính cậu. Còn người đang nắm tay cậu Jin. Nhìn mái tóc bạch kim quen thuộc, cậu buột miệng gọi, im lặng, giữ sức. Giọng nói trầm thấp vô cùng quen thuộc truyền tới. Lúc này Conan mới nhận ra cả hai đều đang mang cơ thể trưởng thành. Chẳng lẽ cơ thể của họ đã khôi phục? Nhưng tại sao hai người phải chạy? Đang thất thần suy nghĩ, chân cậu đột nhiên vấp phải thứ gì đó. May mà người đàn ông phía trước lập tức dừng lại, xoay người đỡ lấy cậu, cẩn thận. Lúc này mà còn ngẩn người sao? Xin lỗi. Kudo Shinichi theo bản năng xin lỗi. Bàn tay đang đỡ lưng người đàn ông bỗng khựng lại. Cảm giác đặc sệt, ấm nóng này là... Người đàn ông đang giữ vai cậu ngẩng đầu nhìn về hướng họ vừa chạy tới, cau mày, mau đi, bọn chúng đuổi tới rồi. Hai người tiếp tục chạy. Vậy hiện giờ họ đang bị truy sát sao? Jin còn bị thương. Là Rome sao? Tên đó đã phát hiện thân phận của hai người. Kudo Shinichi ngẩng mắt, ánh sáng từ lối ra ngày càng lớn. Sắp tới nơi rồi. Nhưng cảm giác hoảng sợ trong lòng cũng ngày càng mãnh liệt. Người đàn ông phía trước gần như không phát ra tiếng bước chân, tựa như một bóng ma lang thang trong màn đêm, có thể biến mất vào bóng tối bất cứ lúc nào. Kudo Shinichi không nhịn được siết chặt bàn tay hắn. Jin. Người đàn ông dừng bước, ánh sáng chói mắt phía trước khiến Kudo Shinichi gần như không thể mở mắt. Cậu chỉ nhìn thấy gương mặt góc cạnh rõ ràng cùng đôi mắt xanh sẫm của người kia. Đã rất lâu rồi cậu không nhìn thấy Jin trong hình dáng trưởng thành. Kudo Shinichi còn đang miên man suy nghĩ thì người đàn ông bất ngờ đẩy cậu ra khỏi bóng tối. Cậu loạng choạng vài bước mới đứng vững, nghi hoặc quay đầu. Jin. Người đàn ông đứng trong bóng tối, lặng lẽ nhìn cậu, đôi mắt xanh sẫm bình tĩnh, sâu thẳm như mặt hồ, lại giống một viên đá quý trong suốt tuyệt đẹp. Nỗi hoảng sợ khổng lồ một lần nữa dâng lên trong lòng Kudo Shinichi. Chạy đi, đừng quay đầu. Người đàn ông nói. Trong đôi mắt vốn luôn lạnh lẽo hiện lên một ý cười nhàn nhạt, tựa như hàng nghìn vì sao rơi xuống. Đừng quay đầu, Shinichi. Nói xong, hắn không chút do dự xoay người, bước trở lại màn đêm đã đi qua, và không bao giờ xuất hiện nữa. Jin. Conan đột ngột mở mắt. Cậu sững người rất lâu mới nhận ra mình đang nằm trên giường trong phòng ngủ. Ngoài cửa sổ vẫn là bóng đêm đen kịt. Chỉ là mơ sao? Conan do dự một lát rồi chậm rãi quay đầu. Đứa nhỏ đang nhắm mắt ngủ yên ngay bên cạnh. Trên người hắn phủ chiếc chăn dày, mái tóc bạch kim rải trên gối, vài lọn còn uốn sang chiếc gối của Conan. May quá, chỉ là một giấc mơ. Thật sự quá tốt, chỉ là mơ thôi. Bây giờ cậu có thể ngủ tiếp chưa? Giọng nói hơi khàn vì mới tỉnh vang lên. Conan sững người, quay đầu nhìn đứa nhỏ đang hé một mắt như mèo. Vì đánh thức hắn, Conan hơi chột dạ cười khan, ngủ ngay đây. Nhưng Jin lại quan sát cậu trong chốc lát rồi hỏi, ác mộng sao? Cứ xem là vậy đi, hơi đáng sợ. Conan trả lời mơ hồ, nhớ tới cảnh người đàn ông trong giấc mơ không chút do dự xoay người, sau đó không bao giờ trở lại. Bàn tay giấu dưới chăn của Conan vô thức siết chặt. Quả thật là một cơn ác mộng. Xem ra cậu thật sự bị dọa không nhẹ. Jin nói, vậy mà còn là Kudo Shinichi sao? Một hơi ấm đột nhiên truyền tới bàn tay. Conan nghiêng đầu nhìn sang. Jin vẫn nhắm mắt, nhưng bàn tay lại dùng lực vừa đủ mở nắm tay đang siết chặt của Conan. Đầu ngón tay khẽ xoa những vết móng tay hằn trong lòng bàn tay cậu. Sống mũi Conan đột nhiên cay lên. Cậu nắm chặt tay Jin, sau đó nhích về phía hắn một chút. Cuối cùng, Conan dứt khoát áp cả người sát lại bên cạnh đứa nhỏ. Jin, vừa rồi anh đáng sợ lắm. Giọng Jin bình thản. Tôi không cảm thấy mình vừa làm gì đáng sợ. Conan sững người. Người đền, đang nói đùa sao? Là muốn an ủi cậu à? Conan không nhịn được tiếp tục rúc vào lòng Jin. Jin dùng tay còn lại gạt mái tóc đang cọ vào cổ mình sang bên. Đừng cọ. Ngứa. Conan cố ý gật đầu thật mạnh. Jin khẽ chậc một tiếng, đưa tay ấn sau gáy Conan, đẩy cậu sâu xuống chăn một đoạn. Sau đó hắn tự cầm lên đỉnh đầu đứa nhỏ, dùng hai tay giữ chặt, không cho cậu tiếp tục cử động. Ngủ. Hơi thở tràn ngập mùi hương quen thuộc của Jin. Khóe môi Conan cong lên. Nỗi hoảng sợ do cơn ác mộng gây ra lập tức tan biến gần hết. Chỉ cần người này vẫn còn ở đây, sẽ không có gì đáng sợ. Đợi Conan ngủ say, Jin mở mắt, nhìn chằm chằm đỉnh đầu đứa nhỏ với vẻ dò xét. Tên này rốt cuộc đã gặp cơn ác mộng thế nào mà sợ đến mức ấy?
Trong mơ gặp nguy hiểm tới tính mạng sao? Khi đó Jin vẫn chưa biết, nguy hiểm liên quan tới cuộc đời hắn sắp xuất hiện. Mẹ! Sao mẹ đột nhiên gọi cho con? Buổi chiều, trên đường tới nhà tiến sĩ Agatha, Conan nhận điện thoại. Vừa nghe giọng nữ quen thuộc ở đầu dây bên kia, cậu đã bắt đầu đau đầu. Vâng, con vẫn ổn. Ba đâu? Conan vừa đi vừa trò chuyện. Ông ấy vẫn đang bị biên tập viên trên toàn thế giới thúc bản thảo sao? Cái gì? Hai người sắp trở về. Nghe tới câu cuối, Conan kinh ngạc nâng cao giọng. Jin bên cạnh lập tức khựng bước, nghiêng mặt nhìn cậu. Khi nào hai người? Conan vừa định nhìn sang người bên cạnh thì lại bị thông tin mới từ điện thoại kéo sự chú ý trở lại. Đã xuống máy bay rồi sao? Hai người. Muốn gặp Jin. Gặp hắn. Jin đứng bên cạnh cũng sững người, trên mặt hiếm khi xuất hiện vẻ hơi ngây ra. Con hỏi anh ấy thử. Conan nói với người trong điện thoại, sau đó quay sang nhìn đứa nhỏ bên cạnh. Jin, ba mẹ tôi muốn cùng chúng ta ăn một bữa. Trước khi Conan quay đầu, Jin đã nhanh chóng khôi phục vẻ mặt bình thản thường ngày. Được. Khi nào? Tối nay. Conan trả lời. Tôi không có vấn đề. Jin vẫn giữ gương mặt lạnh nhạt. Vậy không tới nhà ông lão kia nữa? Được, tôi nói lại với ba mẹ. Conan gật đầu. Hai đứa trẻ lập tức đổi hướng trở về. Sau khi cúp điện thoại, Conan nhìn Jin. Mẹ nói lát nữa đặt xong nhà hàng sẽ báo cho chúng ta. Khi đó chúng ta trực tiếp tới. Họ biết tôi bằng cách nào? Jin hỏi ra vấn đề hắn đã muốn hỏi từ lâu. Lần chơi trò thực tế ảo toàn phần đó, ba tôi cũng có mặt. Trước khi vào trò chơi, tôi đã nói với ông ấy vài câu. Conan gãi đầu. Thật ra còn trước đó nữa. Khi biết anh là người đưa thuốc giải APTX 4869 cho tôi đã kể với ba rồi. Sớm như vậy sao? Jin không lên tiếng. Nói tới đây, Conan cũng hơi cảm khái. Thời gian trôi nhanh thật. Một năm trước, người này vẫn là sát thủ máu lạnh, bất đồng một lời liền rút súng. Bây giờ lại biến thành trẻ con, bước đi bên cạnh cậu. Quan trọng hơn nữa là quan hệ giữa cậu và người này. Tôi đã nói với ba rằng anh từng cứu tôi khỏi tổ chức, hơn nữa còn không chỉ một lần. Conan vừa đi vừa kể về lời của nhà văn trinh thám nổi tiếng thế giới. Ban đầu ba cũng rất kinh ngạc. Nhưng ông ấy nói, đối với một thám tử, điều quan trọng nhất là nhìn rõ linh hồn thật sự của một người. Ba nói một người bề ngoài hung dữ chưa chắc đã có trái tim xấu xa. Ngược lại, một kẻ ra vẻ đạo mạo cũng hoàn toàn có thể mang đôi tay đầy tội ác. Jin quay mặt sang một bên. Kudo Yusaku quả nhiên viết tiểu thuyết quá nhiều rồi. Nhưng tôi lại cảm thấy lời ba nói rất có lý. Nhìn dáng vẻ khó chịu của đứa nhỏ, Conan không nhịn được cong khóe môi. Mẹ tôi cũng đồng ý với quan điểm đó. Lần trước, khi tôi nói cho họ biết anh đã rời khỏi tổ chức và đang bị truy sát, mẹ lo lắng suốt một thời gian dài. Bà ấy liên tục nhắn tin hỏi tình hình của anh. Cuối cùng tôi phải gửi cho bà ấy ảnh anh sau khi bị thu nhỏ. Nhận ra mình lỡ miệng, Conan lập tức im bặt, trong lòng thầm kêu không ổn. Jin bên cạnh đã chậm rãi nheo mắt, ảnh. Lờ là vì mẹ cứ quấn lấy tôi, hỏi tình hình của anh, bị đôi mắt xanh sẫm nhìn chằm chằm. Conan không nhịn được lùi lại một bước. Tôi đã giải thích rằng anh cũng bị thu nhỏ giống tôi, nhưng bà ấy không chịu tin, nhất định đòi xem ảnh. Tôi không còn cách nào nên mới. Jin nhướng mày, đưa đây. Jin. Conan vẫn cố giãy giụa lần cuối, có thể đừng xóa không, đừng để tôi phải nói lần thứ hai. Jin lạnh lùng từ chối. Conan chỉ đành chậm chạp bước tới, bất đắc dĩ lấy điện thoại đưa cho hắn. Jin mở album ảnh, vừa nhìn tấm đầu tiên, chân mày hắn đã nhướng cao. Đúng như Conan nói, trong ảnh là hắn sau khi biến thành trẻ con, đang nằm trên giường, trên đầu còn quấn băng gạc. Có lẽ đó là lúc hắn vừa bị thu nhỏ, đang nhắm mắt, trông như đã ngủ say. Nhưng mà, Jin tiếp tục lướt qua từng tấm. Chụp chính diện, chụp nghiêng, chụp từ trên xuống, chụp từ dưới lên, thậm chí còn có ảnh hai bara ai giơ hai ngón tay tạo dáng bên cạnh hắn. Jin mặt không cảm xúc ngẩng đầu, nhìn đứa nhỏ đang thấp thỏm bên cạnh, xóa hết. Conan ôm điện thoại vào lòng, lưu luyến nhìn hắn bằng đôi mắt đáng thương. Jin, bị đôi mắt long lanh như sắp khóc ấy nhìn chằm chằm, Jin quay mặt sang bên, chỉ được giữ lại một tấm. Những tấm còn lại phải xóa. Jin, anh tốt quá. Conan lập tức vui vẻ trở lại, sau đó còn cố gắng mặc cả, có thể giữ thêm vài tấm không? Xóa hết thật sự tiếc lắm. Kudo Shinichi. Jin cau mày. Được rồi, Conan ngoan ngoãn bắt đầu xóa ảnh. Mỗi khi xóa một tấm, trong lòng cậu lại âm thầm đau đớn một lần. Jin đúng là vô tình quá. Hả? Điện thoại đột nhiên hiển thị có cuộc gọi tới khiến Conan sững người. Cậu nhanh chóng phản ứng, lập tức nhận máy. Moshi Moshi. Mẹ. Cơ thể Jin đang đi bên cạnh lập tức cứng lại. Đã đặt xong nhà hàng rồi sao? Muốn bọn con tới ngay bây giờ. Conan vẫn đang trò chuyện với người mẹ lâu ngày không gặp. Không phải con không muốn đi. Địa chỉ ở đâu? Bọn con sẽ tới ngay. Jin à, anh ấy đang ở bên cạnh con. Mẹ muốn nói chuyện với anh ấy sao? Sau đó Conan quay đầu. Jin, mẹ tôi muốn nói chuyện với anh.
Jin còn chưa kịp phản ứng, trong tay đã xuất hiện một chiếc điện thoại. Ngay sau đó, từ loa truyền tới giọng nữ tràn đầy nhiệt tình, lên xuống vô cùng sinh động. Ara Ara, là Jin phải không? Cô là mẹ của Shin-chan. Cô và Yusaku đang chờ hai đứa ở nhà hàng Tokyo đây. Hai đứa mau tới nhé, đừng khách sáo. 4 người chúng ta sẽ cùng ăn một bữa tối gia đình thật vui vẻ. Conan lập tức lấy điện thoại khỏi tay Jin. Được dùng mẹ, bọn con sẽ tới ngay. Mẹ không cần vội như vậy. Thế nhé, con cúp máy đây. Nói xong, cậu cất điện thoại vào túi rồi nhìn Jin. Chúng ta đi thôi, Jin. Được. Jin đáp một tiếng. Hai người cùng đi về phía nhà hàng Tokyo. Một lát sau, giọng Conan hơi do dự vang lên. Cái đó. Jin nghiêng mặt. Sao vậy? Anh đang đi cùng tay cùng chân. Cậu nhìn nhầm rồi. Vậy sao? Phụt, ha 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 ha, không được cười. Trong một phòng riêng của nhà hàng Tokyo, nhà văn trinh thám nổi tiếng thế giới Kudo Yusaku cùng người vợ từng là nữ diễn viên nổi tiếng Kudo Yukiko đang ngồi trước bàn ăn. Đối diện họ là hai đứa trẻ khoảng 7, 8 tuổi, một đứa có đôi mắt sáng, đeo chiếc kính lớn, mặc bộ vest trẻ em và thắt nơ, vừa nhìn đã biết là một đứa trẻ ngoan ngoãn, chính trực. Đứa trẻ bên cạnh có mái tóc dài màu bạch kim, dưới phần tóc mái là đôi mắt xanh sẫm, gương mặt tinh xảo, mặc áo khoác trẻ em màu tối, mang vẻ bình tĩnh, lạnh nhạt vượt xa tuổi tác. Khung cảnh trông giống như một cặp cha mẹ đang đưa hai đứa con tới dùng bữa gia đình. Mặc dù trên thực tế hình như cũng không khác là bao. Người đàn ông đeo kính, để ria mép đã hỏi thăm tình hình con trai xong, liền quay sang nhìn đứa trẻ bên cạnh cậu. Tôi đã nghe Shinichi nhắc tới cậu rất nhiều. Lần này cuối cùng cũng được gặp mặt. Mặc dù hiện giờ cậu đã biến thành trẻ con giống Shinichi, tôi vẫn muốn nói. Cảm ơn cậu, Kurosawa-san, cảm ơn cậu đã luôn bảo vệ và chăm sóc Shinichi. Jin ngẩng mắt, đối diện với Kudo Yusaku, đó là chuyện đương nhiên. Giọng điệu quá mức tự nhiên ấy khiến Kudo Yusaku nhất thời nghẹn lời. Yukiko ngồi bên cạnh vỗ nhẹ chồng mình, được rồi, anh yêu. Chẳng phải trước khi tới đây chúng ta đã bàn bạc xong rồi sao? Sau đó cô quay sang Jin, người dù đang mang dáng vẻ trẻ con vẫn không hề giảm khí thế. Jin đừng để ý nhé. Yusaku chỉ hơi căng thẳng nên không biết phải nói thế nào thôi. Tôi không hề căng thẳng. Chỉ là không biết nên biểu đạt ra sao mà thôi. Kudo Yusaku đẩy kính, âm thầm giải thích trong lòng. Người căng thẳng phải là Jin mới đúng. Rõ ràng trên đường tới đây còn đi cùng tay cùng chân. Conan phải dùng hết sức mới ngăn khóe môi mình cong lên. Ăn cơm thôi, ăn cơm thôi. Yukiko cười híp mắt nhìn đứa nhỏ có đường nét tinh xảo. Jin muốn ăn món nào, cô gắp cho cháu nhé. Cô không nhịn được cảm thán, nếu Shin-chan hồi nhỏ cũng đáng yêu như cháu thì tốt biết bao. Đê đáng yêu. Gương mặt Conan gần như nhăn lại. Mẹ lại nói Jin đáng yêu. Được rồi. Với dáng vẻ này, Jin đúng là rất đáng yêu. Kudo Yusaku nhìn người vợ đã dồn toàn bộ sự chú ý lên tên nhóc kia. Oán khí sau lưng bắt đầu chậm rãi dâng lên. Jin mặt không cảm xúc nhìn chiếc đùi gà khổng lồ vừa được đặt vào bát mình. Mẹ, bọn con muốn ăn gì thì tự gắp là được. Mẹ không cần chăm sóc bọn con đâu. Conan lập tức giải vây, gắp chiếc đùi gà trong bát Jin sang chỗ mình. Hơn nữa, có lẽ mẹ chưa biết, Jin không thích ăn thịt gà. Hả? Jin không thích sao? Yukiko lộ vẻ áy náy. Cô còn tưởng đồ ăn Hàn Quốc rất ngon. Xin lỗi cháu nhé. Cháu muốn ăn gì cứ gọi thêm. Nói xong, cô lại cầm thực đơn đưa về phía Jin. Không cần đâu. Jin nói, món Hàn quả thật có hương vị không tệ. Cháu chỉ không thích thịt gà. Việc Conan vừa gắp chiếc đùi gà đi khiến hắn thật sự thở phào. Jin đã từng đối mặt với hàng trăm, hàng nghìn tình huống nguy hiểm. Cho dù lướt qua tử thần, hắn vẫn có thể bình tĩnh ứng phó. Nhưng hắn chưa từng phải đối diện với cảnh tượng thế này. Được tiếp đãi nhiệt tình như vậy, liên tục được gắp thức ăn, thêm cơm. Từng đĩa đồ ăn không ngừng được đẩy về phía hắn. Mà hắn hoàn toàn không biết nên từ chối thế nào. Kể từ khi bước vào phòng riêng này, cả người Jin luôn cảm thấy không tự nhiên. Cựu sát thủ số 1 chỉ có thể dựa vào ý chí mạnh mẽ để không lộ ra sự bất thường. Tuyệt đối không thể tái diễn tình huống mất bình tĩnh giống trên đường tới đây, đánh cược danh dự của một sát thủ. Jin khẽ cụp mắt, che giấu cảm xúc bên trong, bình thản cầm đũa lên. Kudo Yusaku nhìn vợ mình liên tục đẩy từng đĩa thức ăn tới trước mặt tên nhóc kia, không nhịn được lên tiếng tìm kiếm cảm giác tồn tại. Cái đó, anh cũng muốn ăn. Xin lỗi anh yêu. Yukiko quay đầu lại, gương mặt xinh đẹp tràn đầy áy náy. Em mải chăm sóc Jin nên quên mất anh. Đây, món này cho anh. Nói xong, cô tiện tay đẩy một đĩa thức ăn bên cạnh tới trước mặt chồng. Kudo Yusaku mặt không cảm xúc nhìn đĩa thức ăn đỏ rực, tỏa ra mùi cay nồng trước mặt. Hắn ghét đậu phụ ma bà. Nhà văn tiên sinh vốn luôn tự hào về con trai mình, ban đầu còn định hùng hổ trở về Nhật Bản để cho tên tội phạm đã bắt cóc cậu một bài học. Nhưng nhìn dáng vẻ của vợ hiện giờ, oán niệm của ông đối với Jin lại càng sâu hơn. Bắt cóc con trai ông thì thôi,
Ngay cả người vợ yêu quý cũng không chịu buông tha sao? Biến thành trẻ con để chiếm được sự yêu thích. Quả nhiên là một kẻ tâm cơ sâu không lường được. Hơn nữa, ông còn không thể cố ý làm khó tên này. Nếu không, người vợ yêu quý sẽ là người đầu tiên không tha cho ông. Đứa con trai mà ông luôn tự hào sẽ là người thứ hai. Đừng tưởng ông không nhìn thấy ánh mắt tên nhóc này thỉnh thoảng nhìn sang, nhắc nhở ông không được làm bừa. Có người mình thích rồi liền quay khủ tay ra ngoài. Đúng là tên nhóc thiên vị không có giới hạn. Nhà văn trinh thám nổi tiếng thế giới Kudo Yusaku cảm thấy trước nay chưa từng uất ức đến vậy. Sau khi trở về, cứ viết chết nhân vật nam phụ rất được độc giả yêu thích kia đi. Sau khi dùng bữa xong, Kudo Yusaku, người đã mất rất lâu trên bàn ăn mới điều chỉnh được tâm trạng, gọi con trai mình lại, Shinichi. Conan đang định nắm tay Jin trở về văn phòng thám tử Mori liền quay đầu, có chuyện gì vậy, ba? Mau tới đây trò chuyện với ba, vội vàng trở về như vậy làm gì, tên nhóc đáng ghét. Trong lòng Kudo Yusaku nghẹn lại, nhưng trên mặt không để lộ chút nào, ba có vài chuyện muốn nói với con, chúng ta tìm một nơi ngồi một lát. Conan dũng người, quay sang nhìn Jin, vậy Jin, không sao đâu, Kudo Yukiko nói. Cô vừa hay muốn đi dạo cùng Jin, cô đưa tay định xoa đầu Jin, yên tâm. Lát nữa cô sẽ đưa hai đứa an toàn về chỗ Mori-san. Nhưng mà, Conan còn định nói gì thì đã bị Kudo Yusaku kéo đi. Shinichi, phía trước có một quán cà phê trông khá ổn. Không thể phản kháng, Conan chỉ kịp ném cho Jin một ánh mắt, tôi còn không tự cứu nổi mình, anh tự cầu phúc nhé. Cơ thể Jin cứng đờ, bị Kudo Yukiko nắm tay kéo đi theo hướng ngược lại với hai cha con nhà Kudo. Ba rốt cuộc muốn nói gì? Trong quán cà phê, Conan nhớ tới Jin nên nhìn Kudo Yusaku đang ngồi đối diện với vẻ mất tập trung. Không biết Jin hiện giờ thế nào, lại còn rơi vào tay mẹ nữa. Shinichi, người tên Kurosawa Jin đó. Kudo Yusaku vừa chuẩn bị nghiêm túc giáo dục con trai thì nhìn thấy Conan vốn còn thất thần lập tức tỉnh táo, trong lòng càng thêm nghẹn. Ánh mắt của con là sao? Con nghĩ ba sẽ ngăn cản hai đứa à? Chẳng lẽ không phải sao? Đối diện với ba mình, Conan mạnh dạn đảo mắt, Kudo Yusaku nhất thời nghẹn lời. Được rồi, trong lòng ông đúng là đã từng có chút suy nghĩ đó. Nhưng mà nghe đây, Shinichi. Kudo Yusaku nhìn đứa con đang mang hình dáng trẻ con trước mặt, cuối cùng vẫn quyết định làm theo lời dặn của vợ. Ba sẽ không can thiệp vào chuyện tình cảm của con, thân phận hay giới tính, ba và mẹ con đều không để ý. Chúng ta tôn trọng quyết định của con là con trai của chúng ta, bất kể con đưa ra lựa chọn nào, ba mẹ đều sẽ tin tưởng và ủng hộ con. B3, đối diện với thái độ đột nhiên thay đổi của cha mình, Conan nhất thời ngây người, nhưng bây giờ, ba muốn hỏi con một chuyện. Kudo Yusaku nhìn thẳng vào mắt đứa nhỏ đối diện, con đã thật sự quyết tâm chưa? Bây giờ mới hỏi chuyện đó thì đã quá muộn rồi. Ba. Conan sững lại, sau đó mỉm cười, con đã quyết định từ rất lâu. Con muốn kéo Jin ra khỏi bóng tối và ở bên cạnh anh ấy, biến bản thân thành sợi xích để trói buộc cậu ta sao? Kudo Yusaku nửa đùa nửa thật hỏi. Không phải sợi xích. Ánh mắt Conan trở nên vô cùng nghiêm túc. Con sẽ không làm như vậy. Giữa chúng con không phải quan hệ trói buộc và bị trói buộc. Nếu nhất định phải tìm một từ để hình dung, có lẽ là cùng, bao dung, giữa con và anh ấy. Hiện giờ hai đứa đang cùng nhau đối phó tổ chức đó, đúng không? Kudo Yusaku đột nhiên hỏi. Vậy con đã từng nghĩ tới một vấn đề chưa? Nhìn vẻ nghi hoặc của đứa trẻ đối diện, nhà văn trinh thám nổi tiếng thế giới chậm rãi nói từng chữ, sau khi hai đứa hoàn thành tất cả mọi chuyện. Sau khi tổ chức bị phá hủy, sau khi cả hai khôi phục cơ thể trưởng thành, con sẽ trở lại làm Kudo Shinichi. Vậy còn cậu ấy thì sao? Conan mở to mắt, có phần mờ mịt. Đúng vậy. Nếu mọi chuyện kết thúc, cậu khôi phục thân phận ban đầu, một lần nữa trở thành vị thám tử trung học Kudo Shinichi. Vậy còn Jin, nếu tổ chức cuối cùng bị phá hủy, Jin, người từng là một thành viên trong đó, phải làm thế nào? Khi tổ chức không còn tồn tại, Jin cũng không thể tiếp tục là Jin. Đến lúc ấy, họ phải làm gì? Giữa một thám tử và một tội phạm, muốn thật sự bao dung lẫn nhau không phải chuyện đơn giản. Kudo Yusaku, người đã viết vô số tiểu thuyết trinh thám, chăm chú nhìn đứa con đang chìm trong suy nghĩ, ánh mắt sâu thẳm. Thế giới này không đơn giản như con tưởng tượng, chỉ hai màu đen và trắng không thể tạo nên một thế giới rộng lớn, phức tạp và rực rỡ như vậy. Con hiểu không, Shinichi? Jin là một đứa trẻ rất mềm lòng, đứng trên cầu, Kudo Yukiko tựa vào lan can, nhìn những ánh đèn xa xa rồi đột nhiên nghiêng đầu, mỉm cười với đứa nhỏ bên cạnh, cháu đã luôn bảo vệ Shin-chan. Cảm ơn cháu nhé. Jin nhìn những ngọn đèn ở phía xa, giọng bình thản, bởi vì cậu ấy là Kudo Shinichi. Đúng vậy. Yukiko đưa tay vuốt những lọn tóc bị gió thổi bay, bởi vì đó là Kudo Shinichi, tên ngốc cộng toàn bộ trí tuệ cảm xúc vào trí thông minh. Cháu có thể luôn ở bên cạnh, cùng nó vượt qua những rắc rối gặp phải. Cô thật sự rất cảm kích. Kudo Shinichi cần một người có thể đứng cạnh cậu ấy,
cùng cậu ấy đối mặt với tất cả khó khăn và thử thách. Jin quay mặt sang, ánh đèn màu cam phản chiếu trong đôi mắt xanh sẫm, khiến viên đá quý lạnh lẽo được nhuộm thêm sắc ấm. Cháu sẽ là người đó. Không, cháu chính là người đó. Thật tình, giọng điệu đương nhiên quá nhỉ. Kudo Yukiko bật cười. Cháu không sợ cô và Yusaku ngăn cản sao? Không cần lo lắng chuyện đó. Jin ngẩng mắt, ánh nhìn trong trẻo và bình tĩnh. Việc cháu đứng bên cạnh cậu ấy sẽ chỉ là một sự thật tất nhiên. Yeah. Đột nhiên cô cảm thấy mình già rồi. Yukiko xoa gò má. Hay đàn ông trời sinh đều giỏi nói lời ngọt ngào. Đó không phải lời ngọt ngào. Jin nghiêm túc nói. Gương mặt nhỏ tinh xảo không có biểu cảm khiến hắn trông vô cùng đáng yêu. Cháu khinh thường việc nói những lời như vậy. Được rồi, tạm thời tin cháu. Kudo Yukiko hơi nghiêng đầu. Động tác khiến cô lộ ra vài phần tinh nghịch như thiếu nữ. Xét duyệt thông qua. Cô nghĩ có thể yên tâm giao Shinichi cho cháu. Nhưng mà, Yukiko thu lại nụ cười, ánh mắt trở nên nghiêm túc. Sau khi tất cả mọi chuyện kết thúc, cháu định làm gì? Cháu sao? Jin sững người, sau đó nhanh chóng hiểu ý. Đương nhiên là tiếp tục ở bên cạnh cậu ấy. Cô không hỏi chuyện đó. Yukiko giơ ngón trỏ, lắc nhẹ. Edogawa Conan sẽ trở lại thành Kudo Shinichi. Nhưng Kurosawa Jin thì sao? Một khi tổ chức biến mất, Jin cũng sẽ không còn tồn tại. Jin thu lại suy nghĩ đang bay xa, đó không phải chuyện quan trọng. Từ khi biết kế hoạch của hai đứa, cô và Yusaku cũng luôn suy nghĩ về vấn đề này. Yukiko chớp mắt, vẻ mặt trở nên bí ẩn. Kurosawa-san có muốn nghe thử đề nghị của cô và Yusaku không? Kudo Yusaku và Kudo Yukiko quả nhiên nói được làm được. Sau khi trò chuyện xong với Kudo Yusaku, Conan nhìn thấy Jin đang đứng dưới lầu văn phòng thám tử Mori. Ánh đèn đường màu cam làm dịu màu tóc lạnh lẽo của đứa nhỏ. Chiếc áo khoác sẫm màu cũng được nhuộm sắc ấm, khiến khí thế quanh người hắn dịu xuống vài phần. Nghe thấy tiếng bước chân của Conan, Jin ngẩng mắt nhìn sang, để lộ đôi mắt xanh sẫm đang ẩn dưới tóc mái. Chậm quá. Mặc dù nói vậy, gương mặt hắn không hề có chút mất kiên nhẫn. Jin. Đôi mắt Conan khẽ chuyển động. Cậu bước nhanh tới, đợi tới trước mặt Jin thì nhân lúc hắn không chú ý, lập tức nhét hai bàn tay lạnh cóng vào cổ hắn. À, khung cảnh từng xuất hiện trong giấc mơ đã trở thành hiện thực. Jin rụt cổ, đưa tay kéo hai bàn tay Conan ra. Đừng nghịch. Nhiệt độ lạnh buốt của bàn tay đang được giữ trong lòng bàn tay khiến hắn không nhịn được cau mày, nhưng cuối cùng vẫn không buông ra. Conan cười khúc khích, nói mới nhớ, tôi từng mơ thấy cảnh này. Nhìn thấy Jin rõ ràng đã có chút hứng thú, Conan tiếp tục, lâu lắm rồi, trong mơ, tôi đã vào đại học. Sau khi thi xong bước ra, tôi thấy anh đang đứng trước cổng trường chờ mình. Sau đó tôi đã làm như vậy. Vừa nói, cậu vừa cười, rút một tay khỏi lòng bàn tay Jin rồi lại nhét vào cổ hắn. Vậy nghĩa là từ rất lâu trước đây, cậu đã có ý đồ không đứng đắn với tôi. Jin lại bắt lấy bàn tay Conan, giữ trong lòng bàn tay, nhướng mày trêu chọc. Mơ mới không phải, mặt Conan lập tức đỏ lên. Lời lúc đó là vì Haibara tính sai một thành phần trong thuốc. Hơn nữa, ý đồ không đứng đắn gì chứ, nghe quá. Nhìn đứa nhỏ đỏ mặt, ánh mắt không ngừng dao động trước mặt, trong mắt Jin chậm rãi lan ra những gợn sóng ý cười, đôi mắt xanh sẫm cũng trở nên mềm mại hơn. Thế giới này không thể được khái quát hoàn toàn bằng một câu không đen thì trắng. Nhìn đứa nhỏ trước mặt, bên tai Conan đột nhiên vang lên lời Kudo Yusaku từng nói, ba cậu, rốt cuộc muốn truyền đạt điều gì? Kudo-san đã nói như vậy sao? Trong phòng thí nghiệm dưới tầng hầm nhà tiến sĩ Agasa, Haibara ai vừa quan sát ống nghiệm trong tay vừa thuận miệng hỏi, nói mới nhớ, tên đó đâu? Chẳng phải hai người luôn dính lấy nhau như cặp song sinh sao? Jin nói có việc cần tìm vodka, tối mới trở về. Conan nói, cậu vẫn chưa giải thích lời ba tớ có ý gì. Được rồi. Có lẽ thí nghiệm tiến triển thuận lợi nên tâm trạng Haibara ai hôm nay khá tốt. Cô quyết định đóng vai một người chị hiểu chuyện, giúp kẻ đáng thương có chỉ số thông minh cực cao, nhưng trí tuệ cảm xúc lại thấp đến đáng thương giải đáp nghi vấn. Tớ hỏi cậu, thế giới này được tạo thành từ người tốt và người xấu, đúng không? Đương nhiên. Conan không chút do dự gật đầu. Là một thám tử, công việc của tớ là đưa người xấu ra trước pháp luật, cố gắng giúp mọi người có cuộc sống an toàn. Sai hoàn toàn, ngài thám tử chính nghĩa. Haibara ai liếc biểu cảm của Conan, đưa tay cầm một ống nhỏ giọt. Đừng vội phủ nhận, tớ chỉ hỏi cậu một câu. Cậu sẽ phân loại Jin thế nào? Hắn là người tốt hay người xấu? Jin. Conan lập tức không nói được. Nếu con người có thể đơn giản được định nghĩa là tốt hoặc xấu. Haibara ai nhỏ chất lỏng trong ống nhỏ giọt vào ống nghiệm. Chất lỏng bên trong lập tức chuyển sang một màu khác. Vậy Kurosawa Jin, người có thể vừa bảo vệ cậu, vừa chĩa súng vào người khác, thuộc loại nào? Nếu một người đối với một nhóm người là kẻ tội ác tày trời, nhưng lại sẵn sàng liều mạng bảo vệ một nhóm người khác, vậy phải định nghĩa người đó thế nào? Conan nghẹn lời. Hành động của một người không thể thô bạo được định nghĩa là hoàn toàn đúng hoặc hoàn toàn sai. Haibara ai tiếp tục. Tương tự, thế giới này cũng không đơn giản được chia thành chính nghĩa và tà ác.
tớ đã nghiên cứu ra APTX 4869. Loại thuốc ấy bị tổ chức dùng để cướp đi mạng sống của rất nhiều người. Vậy những việc tớ làm chứa đầy tội lỗi, đúng không? Nhưng hiện giờ tớ lại đang nghiên cứu thuốc giải cho nó. Theo một ý nghĩa nào đó, việc này là đúng đắn. Haibara giơ ống nghiệm trong tay, cậu thấy đấy. Ngay cả hành động của một người trong những hoàn cảnh khác nhau cũng có thể mang ý nghĩa đúng sai khác nhau. Huống hồ là cả một thế giới được tạo thành từ con người. Phần còn lại của thế giới ngoài chính nghĩa và tà ác Conan dường như bắt đầu hiểu ra điều gì đó. Nói theo cách văn vẻ thì, nơi nào có ánh sáng, nơi đó sẽ có bóng tối. Haibara đặt ống nghiệm vào máy ly tâm rồi nhấn nút khởi động, đồng thời ghi lại thời gian. Ý nghĩ muốn đưa toàn bộ tội phạm ra trước pháp luật, khiến thế giới không còn tà ác của cậu ngây thơ tới mức buồn cười. Tớ biết suy nghĩ đó có phần quá đơn giản. Khóe miệng Conan giật nhẹ. Nhưng cậu cũng không cần châm chọc thẳng thừng như vậy chứ. Đây không phải châm chọc. Haibara liếc cậu. Châm chọc ít nhất còn có thể mang vài phần phóng đại. Còn tớ chỉ đang thuật lại một sự thật. Cậu thật sự quá ngây thơ, Kudo. Tên đó biết rõ suy nghĩ của cậu ngây thơ đến mức nào, nhưng vẫn lựa chọn ở bên cạnh cậu. Conan cụp mắt. Tôi chỉ muốn thế giới này không còn nơi cho tội ác sinh sôi. Chẳng lẽ như vậy cũng sai sao? Haibara không trả lời thẳng, trái lại chuyển sang một chủ đề khác. Cậu biết thần thoại Hebrew không, Kudo? Câu chuyện về Lucifer, thiên thần từng được thượng đế sủng ái nhất. Conan gật đầu, đương nhiên. Lucifer là thiên thần được Jehovah yêu quý nhất, nhưng vì mang tội kiêu ngạo, một trong 7 đại tội, nên đã sa ngã và trở thành Satan của địa ngục. Thật ra còn một cách giải thích khác, rằng việc Lucifer sa ngã vốn là do Jehovah sắp đặt. Nhìn vẻ kinh ngạc của Conan, Haibara nhướng mày. Nghe nói khi sáng tạo thế giới, vì quá căm ghét bóng tối, thượng đế chỉ tạo ra những sinh vật thuộc về ánh sáng. Điều đó khiến sức mạnh của bóng tối suy yếu nghiêm trọng, cuối cùng suýt làm thế giới diệt vong vì ánh sáng và bóng tối mất cân bằng. Để ngăn thảm họa ấy, thượng đế buộc phải tiền lý do khiến Lucifer, người sở hữu 1/3 thần lực, sa ngã, qua đó bổ sung sức mạnh cho bóng tối. Cả ngày cậu đọc thứ gì vậy? Conan cạn lời nhìn Haibara, nhưng trái tim lại vì những lời cô nói mà khẽ thắt lại. Một nhà khoa học mà cũng hứng thú với thần thoại sao? Haibara lập tức tặng cậu một ánh mắt khinh thường. Khoa học là một môn nghệ thuật cần tìm cảm hứng từ mọi phương diện. Người chỉ biết chăm phá án như cậu đương nhiên không hiểu. Lại bị châm chọc, Conan tức giận chừng cô gái vẫn bình thản như không. Tớ phải tiếp tục thí nghiệm. Buổi tư vấn tâm lý hôm nay kết thúc tại đây. Edogawa-kun. Haibara lấy ống nghiệm khỏi máy ly tâm vừa dừng, đeo kính bảo hộ rồi bắt đầu đuổi người. Thật sự cảm ơn cô, Haibara sensei. Khóe miệng Conan giật nhẹ, nhưng cậu vẫn ngoan ngoãn rời khỏi tầng hầm. Trước khi đóng cửa, cậu quay đầu nhìn lại. Cô gái có thân hình mảnh mai đứng giữa vô số thiết bị thí nghiệm, chiếc áo blouse trắng hòa cùng những dụng cụ lạnh lẽo, hoàn toàn là dáng vẻ của một người cuồng nghiên cứu. Ai có thể ngờ loại thuốc APTX 4869 đã cướp đi mạng sống của rất nhiều người lại được tạo ra từ đôi tay cô gái nhỏ này. Và ai có thể ngờ cô đã vùi mình trong phòng thí nghiệm suốt nhiều tháng, chỉ để chế tạo thuốc giải cho nó. Con người đúng là một sinh vật phức tạp. Nhớ tới một vụ án từng phá, Conan thấp giọng nói, có người có thể khóc lóc đáng thương trước mặt mọi người, nhưng vừa quay lưng đã làm tổn thương người bạn luôn tin tưởng mình. Cũng có người bị tất cả đề phòng và e sợ, nhưng lại sẵn sàng che ô cho một con mèo nhỏ lang thang giữa trời mưa. Nơi nào có ánh sáng, nơi đó có bóng tối. Sao? Vậy phía sau bóng tối, chẳng phải cũng tồn tại ánh sáng sao? Vị thám tử trung học ngẩng đầu nhìn bầu trời mùa đông âm u, chậm rãi thở ra một làn hơi trắng. Ara, đây là dáng vẻ hồi nhỏ của cậu sao, Jin? Vermouth đầy hứng thú đánh giá Jin đang mang hình dáng trẻ con, vẫn rất đáng yêu mà. Rốt cuộc cậu đã lớn lên thế nào mới trở thành dáng vẻ âm trầm, đáng sợ hiện giờ vậy? Duyên làm như không nghe thấy, quay sang Vodka, tại sao người phụ nữ này lại ở đây? Trán Vodka lập tức toát mồ hôi, em cũng không biết, đại ca. Ai biết người phụ nữ này từ đâu xuất hiện, lại còn biết chính xác đại ca sẽ tới. Phụ nữ chuyên làm tình báo đúng là đáng sợ. Jody mấy ngày nay bận công việc, tôi ở nhà chán quá nên tới tìm Vodka chơi. Vermouth ngồi trên sofa, bắt chéo chân, chậm rãi hút một hơi thuốc. Ai ngờ lại vừa hay gặp cậu. Chỉ có đầu ngốc mới tin. Jin lạnh lùng liếc người phụ nữ có dung mạo diễm lệ. Thật sao, nhưng chỗ tôi cũng đâu có gì thú vị. Vodka khổ não nhìn căn phòng nhỏ mình thuê. Quả nhiên là đầu ngốc. Jin đã hoàn toàn tuyệt vọng với trí thông minh của Vodka. Liếc thời gian, Jin bắt đầu nói chuyện chính. Nếu cô đã tới thì tôi cũng không cần báo riêng nữa. Những thứ cần bố trí gần như đã hoàn tất. Hơn nữa, trước đây không lâu tôi vừa khiến Zoom chịu một đòn. Đứa nhỏ tóc bạch kim nheo đôi mắt xanh sẫm, độ cong nơi khóe môi lạnh lẽo và tàn nhẫn. Đã đến lúc rồi. Duyên nến cho Vodka một ánh mắt. Người đàn ông đeo kính râm lập tức hiểu ý. Đối tượng từng giao dịch với Zoom tại bến cảng Tokyo đã được điều tra rõ, là tổ chức Nga có tên Lam Miêu. Đại ca trước đây từng giao chiến với bọn chúng,
Lam Miêu. Jin nhớ lại nhưng không có quá nhiều ấn tượng. Lần đó vì đại ca, Lam Miêu suýt bị xóa sổ, Vodka giải thích, hơn 130 người, kể cả thủ lĩnh, cuối cùng chỉ còn lại vài kẻ. Chính vị tiên sinh kia đã nói không nên tuyệt tình quá nên đại ca mới để chúng sống. Những kẻ bị tôi giết, chẳng lẽ tôi còn phải nhớ từng người? Jin cười lạnh, nhờ lòng khoan dung của vị tiên sinh kia, bọn chúng mới có cơ hội hồi sinh sao? Jody nói gần đây hoạt động của tổ chức tăng lên rất nhiều. FBI đang giám sát vô cùng chặt chẽ, Vermont bĩu môi, rõ ràng oán niệm vì cô gái FBI của mình là một kẻ cuồng công việc. Xem ra việc đại ca chặt đứt tuyến đường bên Đức đã gây ảnh hưởng rất lớn. Vodka dùng giọng điệu gần như ngâm vịnh. Hóa ra tất cả là do người này giở trò, dù đã bị thu nhỏ vẫn không chịu yên phận. Vermont liếc Jin một cái, bẻ gãy từng móng vuốt của Room rồi chậm rãi thu lưới. Ánh sáng lạnh lẽo lóe lên trong đôi mắt xanh sẫm của Jin. Tôi sẽ khiến Zoom hiểu rõ cái giá của việc mơ tưởng tới thứ không thuộc về mình. Sau đó bên ngoài sẽ lan truyền tin Jin vì muốn thượng vị nên âm mưu lật đổ boss của mình. Vermont nhướng mày. Vodka lúc này mới muộn màng nhận ra, đúng vậy, Room vẫn đang giả làm vị tiên sinh kia, trong tổ chức chưa ai phát hiện, yên tâm. Trước khi giết Room, tôi sẽ tự tay xé lớp ngụy trang đó. Jin cười lạnh, vậy chúng tôi chờ tin tốt từ ngài, boss. Vermont vẫn ngồi trên sofa, làm một động tác hành lễ chẳng ra hình dáng gì. Vodka cũng hào hứng nói, đúng vậy, đại ca, nếu sau này anh tiếp quản tổ chức, em có phải đổi sang gọi anh là boss không? Jin, hắn nói muốn tiếp quản tổ chức từ lúc nào? Gần đây vị tiên sinh kia có tính khí cực kỳ nóng nảy. Đây đã trở thành nhận thức chung của toàn bộ thành viên trong tổ chức. Chianti đẩy cửa phòng huấn luyện, lập tức nhìn thấy bóng người quen thuộc, con. Quả nhiên anh ở đây. Người cộng sự lâu năm đặt khẩu súng bắn tỉa xuống, quay đầu nhìn chằm chằm túi đồ ăn sáng đang đung đưa trong tay cô, chào buổi sáng. Tập cả đêm sao? Chianti ném cho hắn một túi, giữ lại phần còn lại cho mình. Thành tích bao nhiêu? Vẫn 600 yard. 675. Con khá hài lòng với kết quả sau một đêm luyện tập. Không tệ. Xem ra tôi cũng phải cố gắng. Chianti xé lớp giấy bọc hamburger rồi ngồi lên bệ bên cạnh sân tập. Cả ngày anh ngâm mình ở đây, đúng là tránh được những đợt công kích không phân biệt của vị tiên sinh kia. Trong dùng đoán, con chỉ mất vài miếng đã ăn hết hơn nửa chiếc hamburger. Dạ dày vốn đang kêu gào cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Nghe nói gần đây vận may của vị tiên sinh kia tệ lắm. Chianti vừa ăn vừa bắt đầu đếm trên đầu ngón tay. Giao dịch với Lam Miêu bên Nga thất bại, Thiết Lang bên Đức đột nhiên đổi thái độ, Hỏa Liệt Điểu vốn sắp ký kết cũng bất ngờ lật lọng. Vừa rồi boss còn đang trong phòng chửi đám người Mỹ. Người đó rất kỳ lạ. Con đã ăn sạch phần của mình, bắt đầu nhìn chằm chằm nửa chiếc hamburger còn lại trong tay Chianti. Khóe miệng cô giật nhẹ, cuối cùng vẫn đưa phần còn lại cho hắn. Anh đã bao nhiêu ngày không ăn? Con suy nghĩ một lúc, từ lần trước cô mang đồ ăn tới. Anh nhịn đói 3 ngày. Chianti kinh ngạc mở to mắt. 3 ngày nay không ăn gì sao? Con cúi đầu, không có tiền. Chianti. Đồng đội của cô là một tên tham ăn chính hiệu, toàn bộ tiền lương mỗi tháng đều dùng để mua đồ ăn. Đừng mong hắn có chút tiền dư nào, bây giờ hắn còn phải dựa vào cô cho ăn mới sống nổi. Đúng là người nghe đau lòng, kẻ thấy rơi lệ. Boss gần đây lại bắt đầu nợ lương, nhân viên toàn bộ sắp bước vào thời kỳ đình công. Nghỉ việc đi. Con, người đã đói suốt mấy ngày, nghiêm túc nói. Khóe miệng Chianti giật nhẹ, nghỉ rồi đi đâu? Anh đâu phải không biết tổ chức xử lý kẻ phản bội thế nào. Im lặng một lát, con nói, 2 ngày trước, hình như tôi nhìn thấy Vodka. Chianti bĩu môi, tên ngốc rời khỏi Jin là chẳng làm được gì đó sao? Hắn có thể làm gì? Con suy nghĩ, cuối cùng vẫn không nói ra câu Vodka từng dụ dỗ hắn rằng, muốn trở lại những ngày bữa nào cũng có thịt thì đi theo tôi. Đúng lúc ấy, Chianti lấy điện thoại ra. Nhìn thấy số gọi tới, cô lập tức nghiêm mặt, giơ tay ra hiệu con im lặng rồi nhận máy. Boss. Con ăn hết miếng hamburger cuối cùng, xoa bụng, âm thầm tính toán có lẽ còn chịu được tới tối mai. Thật muốn nghỉ việc. Chianti có hình xăm cánh bướm nơi đuôi mắt cất điện thoại rồi đứng dậy. Đi thôi, con. Boss muốn gặp chúng ta. Tại sao? Chẳng lẽ ý định nghỉ việc của hắn đã bị phát hiện? Có nhiệm vụ, Chianti đáp. Conan nhận ra kể từ lần Jin đi gặp Vodka, sau khi trở về hắn rõ ràng trở nên bận rộn hơn. Điện thoại và tin nhắn thỉnh thoảng vang lên, hắn bắt đầu hỏi Haibara ai về tiến độ thuốc giải. Mỗi lần ngồi trước máy tính nhà tiến sĩ Agasha đều kéo dài cả buổi chiều. Có lần Conan ghé lại nhìn, trên màn hình đầy những chữ cái dày đặc, hình như là tiếng Nga. Vài ngày sau lại đổi thành tiếng Ba Lan. Cậu luôn cảm thấy có chuyện gì đó sắp xảy ra tại một nơi mình không nhìn thấy. Conan rửa sạch một quả táo rồi đưa cho Jin đang ngồi trên sofa xem tài liệu Vodka gửi tới, sau đó ngồi xuống bên cạnh. Jin, anh chuẩn bị ra tay với Zoom rồi sao? Những thứ đã bố trí từ trước bắt đầu phát huy tác dụng, trong vài ngày tới sẽ thu lưới. Jin nhận quả táo, cắn một miếng, đôi mắt vẫn không rời xấp giấy trong tay,
nhưng hắn cũng không hề che giấu người bên cạnh. Nhìn má Jin phồng lên vì đang nhai, Conan vô thức xoa đầu ngón tay, anh định xử lý Zoom thế nào? Giết Rome. Jin thản nhiên trả lời, sau đó lại cắn một miếng táo. Này, tôi vẫn đang ngồi ngay trước mặt anh đấy. Conan cố kiềm chế ý muốn đưa tay chọc vào má hắn, ép mình tập trung vào cuộc trò chuyện, nhưng ánh mắt vẫn không thể rời khỏi gương mặt Jin. Anh nói chuyện giết người trước mặt một thám tử như vậy thật sự ổn sao? Có lẽ đây là thói quen của Jin. Khi ăn, hắn nhai vô cùng yên tĩnh, không phát ra chút tiếng động, chỉ có hai má hơi phồng lên rồi khẽ chuyển động. Quả thực, giống một con hamster, cậu sẽ không ngăn tôi, Jin nói, giọng bình thản như đang thuật lại một sự thật đã được xác định từ lâu. Đó là chuyện anh nhất định phải hoàn thành. Dù tôi muốn ngăn cũng không có tác dụng. Conan nói, đúng là một kẻ cố chấp. Cậu cố nhịn, nhưng cuối cùng vẫn không kiểm soát được, đưa ngón tay về phía má đứa nhỏ rồi chọc một cái. Trước khi nói người khác, hãy nhìn lại chính mình đi, ngài thám tử cố chấp, cảm nhận xúc giác trên má. Jin đột nhiên dùng lời, cậu đang làm gì vậy? A ha ha. Không có gì. Conan lập tức thu tay, gãi sau đầu cười lấp liếm. Jin nhìn chằm chằm cậu. Conan đáp lại bằng ánh mắt vô tội. Jin cười lạnh, chuyển quả táo sang tay khác, để chống bàn tay đang dính nước táo rồi chậm rãi đưa về phía mặt Conan. Vui không? Jin, anh, không muốn bị bôi đầy nước táo lên mặt. Conan hoảng hốt né tránh. Tôi sai rồi, tôi sai rồi. Sai ở đâu? Bàn tay Jin dừng cách gương mặt cậu chưa tới 5 cm, bị Conan dùng cả hai tay giữ chặt cổ tay. Tê tôi không nên vì quá chán mà trêu anh. Conan ra sức quay mặt sang bên. Trêu. Jin chậm rãi lặp lại từ đó, khóe môi cong lên. Hắn tăng lực, ép bàn tay dính đầy nước táo úp thẳng lên mặt Conan. Jin, anh bắt nạt tôi. Hai tay cũng không ngăn nổi một tay Jin. Conan chỉ có thể ngoan ngoãn chịu đựng cả mặt đầy nước táo. Jin thu tay, nhướng mày, ở đâu? Sao tôi không nhìn thấy? Conan chừng hắn một lúc lâu, cuối cùng nhận mệnh chạy đi rửa mặt, không thể không nói, cậu càng ngày càng trẻ con. Jin. Haibara ai đứng tự cửa, thu toàn bộ màn tương tác của hai người vào mắt, lạnh nhạt nhận xét. Jin lại tập trung vào tài liệu, mí mắt cũng không nâng, nếu bỏ qua thành phần ghen tị trong giọng cô, có lẽ lời này sẽ thuyết phục hơn. Tôi chỉ tới nói thuốc giải dự kiến thêm 1 tuần nữa sẽ hoàn thành. Biết đấu khẩu không thắng, Haibara ai sáng suốt chuyển chủ đề, còn 1 tuần sao? Jin âm thầm tính toán tiến độ kế hoạch rồi cau mày, e rằng không kịp, nếu thuận lợi, 3 ngày nữa Rome sẽ xuất hiện. Có thể nhanh hơn không? Không thể, 1 tuần đã là thời gian nhanh nhất. Haibara ai hất tay, ném cho Jin một chiếc hộp nhỏ. Nếu cần, cậu có thể dùng thứ này, trước đây Kudo từng thử. Mỗi lần có thể duy trì cơ thể trưởng thành trong khoảng 4 đến 5 tiếng. Tác dụng phụ là cơ thể sẽ ở trong trạng thái giống như bị cảm nặng. Nghe không ổn lắm, Jin đặt xấp giấy xuống, quan sát chiếc lọ nhỏ Haibara ai ném tới, bên trong có vài viên thuốc màu trắng. Nếu cơ thể ở trạng thái đó, đối đầu Zoom sẽ khá phiền phức. Có lẽ phải điều chỉnh lại kế hoạch, hay thật sự phải sử dụng đề nghị của Vermouth. Người phụ nữ có sở thích quái đản kia, đúng là một tin xấu. Jin cụp mắt, nhét lọ thuốc vào túi, cô còn đứng đây làm gì? Tiếp tục ngâm mình trong phòng thí nghiệm đi. Haibara ai nhướng mày, dù sao tôi cũng vừa giúp cậu, ngay cả một câu cảm ơn cũng không chịu nói sao, cô có thể đi rồi. Jin hoàn toàn phớt lờ sự bất mãn trong lời cô. Haibara ai khoanh hai tay trước ngực, nheo đôi mắt xanh băng. Jin ngẩng lên, đôi mắt xanh sẫm đối diện với cô, về khí thế, hai người hoàn toàn không ai chịu thua ai. Khi Conan rửa mặt xong quay lại phòng khách, cậu vừa hay nhìn thấy hai người đang trừng mắt nhau, lập tức sững người, sao hai người lại đối đầu nữa rồi? Chỉ một chữ lại đã đủ chứng minh Jin và Haibara ai từ trước tới nay đối chọi gay gắt đến mức nào. Rõ ràng khi còn mang cơ thể trưởng thành, Jin đã hết lần này tới lần khác che chở Haibara ai thoát khỏi sự truy lùng của tổ chức. Rốt cuộc quan hệ giữa hai người đã phát triển thế nào mới biến thành tình trạng không khác gì nước với lửa hiện giờ? Conan nghĩ mãi vẫn không hiểu nổi. Cuối cùng, cậu chỉ có thể kết luận rằng khí chàng của hai người không hợp nhau. Đặc biệt trong tình trạng thường xuyên chạm mặt như hiện giờ, đương nhiên càng nhìn nhau càng thấy chướng mắt. Jin nhảy khỏi sofa, tôi ra ngoài một chuyến, có lẽ mất vài tiếng. Jin, anh lại định ra ngoài sao? Conan liếc sắc trời, nhưng sắp tối rồi. Có vài chuyện cần nhanh chóng quyết định. Jin vừa nói vừa cầm áo khoác, chuẩn bị đi ra cửa. Khoan đã. Conan vội vàng cầm khăn quàng cổ đuổi theo, bên ngoài hình như sắp có tuyết. Anh mang cái này đi. Không cần đâu. Jin nhìn ra ngoài cửa sổ, chắc sẽ không rơi nhiều, cứ mang theo đi. Conan nói, cuốn khăn quanh cổ đứa nhỏ hết vòng này tới vòng khác. Tôi ở nhà tiến sĩ Agasa, không ra ngoài nên không cần dùng. Tôi sẽ cố gắng về sớm. Jin đợi Conan quấn khăn xong, đưa tay xoa mái tóc đứa nhỏ. Sau đó chúng ta cùng về. Đi đường cẩn thận. Conan nhìn Jin mở cửa, bước ra khỏi sân nhà tiến sĩ Agasa. Mãi đến khi bóng dáng đứa nhỏ hoàn toàn biến mất, cậu mới xoay người trở vào. Khung cảnh này,
chẳng khác gì người vợ tiễn chồng ra ngoài làm việc. Ý nghĩ bất chợt xuất hiện khiến Conan sững người. Bùm! Cả gương mặt cậu lập tức biến thành một quả cà chua chín mọng. Cái gọi là nhiệm vụ, hóa ra chỉ là làm vệ sĩ sao? Con nằm phục trên nóc một tòa nhà cao tầng, hứng chọn gió lạnh mùa đông, hiếm khi lên tiếng phàn nàn. Đây là giữa mùa đông đấy. Trong tai nghe vang lên giọng bất mãn của Chianti, kèm theo một tiếng hắt hơi cực lớn. Vị tiên sinh kia nói lo đối phương giở trò nên bảo chúng ta yểm trợ từ xa. Kết quả là bắt chúng ta nằm trên sân thượng làm vệ sĩ sao? Con nhìn qua ống ngắm. Chiếc xe chở vị tiên sinh kia đang tiến vào bãi đỗ xe cạnh công viên, sau đó dừng bên một chiếc xe thương vụ màu đen. Hả? Con hơi dịch chuyển ống ngắm. Người đàn ông đeo kính râm đang ngồi trên ghế dài ven đường đọc báo, mặc dù hôm nay trời âm u, chẳng phải là vodka, kẻ cách đây không lâu còn rủ hắn đổi nghề sao? Ai lại giữa trời lạnh thế này chạy ra ngoài ngồi đọc báo? Tên đó ăn nhầm thứ gì làm hỏng đầu óc à? Có nên báo cho vị tiên sinh kia không? Con suy nghĩ một lát, rồi quyết định coi như không nhìn thấy. Dù sao vị tiên sinh kia đã yêu cầu hắn và Chianti phải theo dõi sự an toàn của ông ta trong suốt quá trình, ánh mắt tuyệt đối không được rời đi dù chỉ 1 phút. Con sờ chiếc bụng đang tiếp tục kêu gào, nghiêm túc gật đầu. Hắn không nhìn thấy gì cả. Fujino-san, ngưỡng mộ đại danh đã lâu, tôi chỉ là một viên chức nhỏ, không dám nhận lời khen ấy. Danh tiếng của ngài mới thật sự như sấm bên tai. Ngài quá khách sáo. Hôm nay mời ngài tới đây, thật ra là vì tôi có một yêu cầu hơi quá đáng. Ngài cứ nói. Tôi, Fujino, vẫn có chút tiếng nói trong chính phủ. Nếu giúp được, tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Tôi thật lòng muốn kết giao với ngài. Nếu ngài có thể, tôi nguyện dùng một món quà lớn để bày tỏ thành ý. Không biết món quà lớn ngài nhắc tới là ngoại giao quan Fujino, ngài đã từng nghe tới một loại thuốc mang tên APTX 4869 chưa? Đó là một viên nang có thể khiến người ta chết không một tiếng động, ngay cả thiết bị tinh vi nhất cũng không thể xác định nguyên nhân tử vong. Nghe cuộc trò chuyện truyền qua tai nghe, Jin ẩn trong bóng tối chậm rãi nheo mắt. Quả nhiên Rome đang dùng loại thuốc đó làm công cụ giao dịch. Cũng phải, hiện giờ trong tay cô ta chỉ còn thứ đó là có chút giá trị. Conan đứng bên cạnh kéo góc áo khoác đen của người đàn ông. Jin, anh thật sự không sao chứ? Giọng mũi của anh nặng lắm. Không đáng ngại, cậu không cần lo. Jin đặt tay lên đầu đứa nhỏ, liếc về phía hai chiếc xe, muốn khôi phục cơ thể hiện giờ, đương nhiên phải trả một cái giá. Nhưng mà anh, Conan vẫn không thể yên tâm. Đối với một sát thủ như Jin, trạng thái cơ thể là yếu tố vô cùng quan trọng. Nhưng hiện giờ, vì uống loại thuốc giải bán thành phẩm do Haibara chế tạo, mặc dù Jin đã khôi phục dáng vẻ trưởng thành và khả năng vận động gần như bình thường, hắn lại phải chịu tình trạng giống như cảm cúm nặng. Hơn nữa, người hắn sắp đối mặt còn là Rome. Tuy được nhìn thấy Jin trong dáng vẻ ban đầu một lần nữa khiến Conan rất vui, nhưng mà, thật sự không có vấn đề sao? Tôi không có quá nhiều phần trong kế hoạch lần này. Nhìn ra sự lo lắng của Conan, Jin xoa đầu cậu vài lần. Thành công hay không phần lớn phụ thuộc vào Vermouth. Vermouth? Conan kinh ngạc. Cô ta cũng ở đây sao? Không hổ là diễn viên nổi tiếng. Kỹ năng diễn xuất của người phụ nữ đó cũng khá tốt. Nghe những lời qua tai nghe, Jin hiếm khi đưa ra một nhận xét tích cực về Vermouth. Diễn xuất? Conan sững người. Chẳng lẽ Vermouth đang ở trong kia? Tiếp tục xem rồi cậu sẽ biết. Jin không trực tiếp trả lời. Hắn quay đầu nhìn về phía khác, khi thấy Vodka đang ngồi đọc báo trên ghế dài, gương mặt lập tức hiện lên vẻ nghẹn lòng. Ai bảo tên ngốc kia ngồi ở đó? Conan cũng nhìn theo, kinh ngạc. Vodka san xuất hiện ở đó từ khi nào vậy? Không lâu sau khi zoom tới, Jin đưa tay xoa trán. Động tác ấy ít nhiều làm dịu cơn đau đang giật dữ dội ở thái dương. Nhưng ngồi ở đó đọc báo thật sự quá đáng ngờ. Conan do dự nói, sau đó thấy động tác của Jin liền cau mày. Jin, anh... Chỉ là tác dụng phụ của cảm lạnh. Jin chuyển ánh mắt về phía hai chiếc xe. Cuộc trò chuyện trong tai nghe đã gần kết thúc. Rome đang chuẩn bị trao cho Fujino chiếc USB chứa tài liệu về APTX 4869. Bàn tay trái của Jin nắm lấy chuôi khẩu Beretta trơn nhẵn. Hắn nhìn Conan, cậu ở lại đây, không được chạy lung tung. Anh, cẩn thận một chút. Conan hiểu rõ sự cố chấp của người này. Cũng không muốn khiến Jin phải phân tâm nên cuối cùng chỉ có thể gật đầu. Yên tâm, cho dù ở trạng thái hiện giờ, Zoom vẫn không phải đối thủ của tôi. Qua những lọn tóc bạch kim, đôi mắt xanh sẫm của Jin nhìn đứa nhỏ chỉ cao tới đùi mình. Giọng hắn bình tĩnh và tự tin. Tôi tin anh. Conan mỉm cười với người đàn ông. Vì vậy, mau trở về. Tôi sẽ không cho cậu cơ hội tự ý gây phiền phức. Khóe môi Jin cong nhẹ. Sau đó hắn xoay người, đi về phía hai chiếc xe. Gì chứ? Nói như thể tôi lúc nào cũng gây phiền phức vậy. Conan nhìn theo bóng lưng hắn, nhỏ giọng lẩm bẩm, nhưng khóe môi lại không nhịn được cong lên. Mặc dù hình như đúng là vậy thật. Đói quá. Con đã nằm trên sân thượng gần 2 tiếng. Dạ dày đói tới mức co thắt, khiến hắn không nhịn được mím môi.
Rốt cuộc vị tiên sinh kia định nói chuyện bao lâu? Không, cho dù nói xong trở về, hắn cũng không thể lập tức ăn cơm, bởi vì hắn không có tiền, quả nhiên nên nghỉ việc. Nhưng vodka có đáng tin không? Con thở dài rồi chuyển ống ngắm trở lại chỗ vodka. Khoan đã. Người đàn ông mặc áo khoác đen xuất hiện như một bóng ma, không một tiếng động tiếp cận chiếc ghế dài, sau đó đá thẳng vodka hoàn toàn không đề phòng xuống đất. Vodka ngã lăn ra, trên mặt hiện rõ vẻ vô tội, mờ mịt, tủi thân nhưng không dám phản kháng. Con đã không chỉ một lần nhìn thấy biểu cảm ấy trên gương mặt vodka khi người này còn đi theo Jin. Nói cách khác, người đàn ông kia chẳng lẽ là... Con nín thở, chậm rãi dịch chuyển khẩu súng từng mm. Gương mặt người đàn ông dần hiện rõ trong ống ngắm. Mái tóc dài màu bạch kim, đường nét gương mặt lạnh lùng. Đôi mắt xanh sẫm băng giá, khoảnh khắc đối diện với đôi mắt xanh sẫm ấy qua ống ngắm, con cảm thấy mình giống một con mồi bị thợ săn khóa chặt. Hắn phải dùng hết sức mới kiềm chế được bản năng muốn lùi lại. Gin, người đàn ông đó chưa chết. Trong lòng hắn gào thét, cùng lúc đó, một giọng nói khác cũng vang lên, đi theo người này. Chắc chắn có thể ăn no chứ, hay kéo cả Chianti sang luôn, xem như trả ơn cô đã mang thức ăn cho hắn mấy ngày nay. Con âm thầm gật đầu, hạ quyết tâm rồi liên lạc với Chianti đang ở nóc tòa nhà đối diện. Lát nữa, bất kể xảy ra chuyện gì cũng không được nổ súng. Cái gì? Chianti vừa hỉ mũi xong, sững người. Không được nổ súng, đã xuất hiện một cơ hội nghỉ việc rất tốt. Con nói xong liền cắt liên lạc. Hắn rất hiểu tính cách người cộng sự của mình. Con gật đầu. Vì vậy, chuyện Jin rút súng về phía hai chiếc xe kia. Tất cả đều bình thường, không có chuyện gì xảy ra. Nếu Fujino-san không chê, bây giờ tôi có thể lập tức dâng tài liệu về loại thuốc ấy. Thật sự làm phiền ngài. Ngài đã giải quyết được nhu cầu cấp bách của tôi. Ngài khách sáo. Tất cả đều nằm trong chiếc USB này. Nghe cuộc trò chuyện trong tai nghe, Jin nheo mắt, khóa chặt chiếc USB đang được đưa ra từ cửa kính xe. Hắn nâng Beretta, bóp cò, khẩu súng đã lắp giảm thanh chỉ lóe lên một tia lửa nhỏ, hoàn toàn không nổi bật dưới ánh sáng ban ngày. Trong tai nghe lập tức vang lên tiếng quát đầy tức giận, ai? Jin từng bước xuất hiện trước mặt hai người, đồng thời đọc lời thoại Vermont đã yêu cầu, lâu rồi không gặp, Room. Tính cảnh giác của cô vẫn kém như vậy, hắn dừng lại một chút, cũng phải. Dù sao, cô cũng chỉ là một người phụ nữ, loại lời thoại nhàm chán này có gì đáng đọc. Chẳng phải bắn thẳng một phát vào đầu sẽ nhanh hơn sao? Ánh mắt Jin lướt qua giữa trán người đàn ông trung niên do Zoom cải trang, cảm nhận luồng lạnh chạy dọc sống lưng. Người đàn ông trung niên ngồi trong xe cứng đờ toàn thân, nghiến răng gọi tên kẻ vừa phá hỏng chuyện tốt của mình. Jin, anh vẫn chưa chết. Không cần kinh ngạc như vậy. Nhìn thấy những việc cô làm gần đây, vị tiên sinh kia đã phái tôi trở về từ địa ngục để thanh trừng kẻ phản bội tổ chức. Jin ngẩng mắt. Đôi mắt xanh sẫm lạnh lẽo như thủy tinh vô cơ, chỉ có sát khí cuộn trào nơi đáy mắt. Đúng là những lời thoại nhàm chán tới cực điểm. Vermont hiện giờ chắc đang ngồi hàng ghế đầu xem kịch rất vui vẻ nhỉ. TH thưa ngài, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Ngoại giao quan Fujino trong chiếc xe còn lại bị diễn biến đột ngột làm cho choáng váng. Người đàn ông này không phải Jin-san sao? Tại sao hắn gọi ngài là Room? Sao ông biết tên hắn? Room đột ngột quay đầu, nhìn chằm chằm người đang giao dịch với mình. Vì trước đây Jin-san từng giao dịch với tôi một lần, đó vẫn là yêu cầu của ngài. Fujino nuốt nước bọt, cảm thấy mình đã bị cuốn vào một sự kiện cực kỳ nguy hiểm. Ngài, chẳng lẽ đã quên sao? Room lập tức nghẹn lời. Fujino-san, vị tiên sinh kia đương nhiên nhớ rất rõ giao dịch với ông. Jin cong khóe môi. Trí nhớ của ngài ấy luôn vô cùng xuất sắc. Vì vậy, tình hình hiện tại đã rất rõ ràng. Người đang muốn giao dịch với ông căn bản không phải vị tiên sinh kia, mà là Chẳng lẽ đây chính là kẻ phản nghịch ngài từng nói, người đã giả mạo vị tiên sinh kia để khống chế toàn bộ tổ chức, con khốn mang tên Room sao? Từ miệng Fujino vang lên một giọng nữ. Cơ thể Room đang hoảng loạn vì sự xuất hiện của Jin lập tức cứng ngắc. Giọng nói này. Ngoại giao quan Fujino đưa tay lột lớp mặt nạ trên gương mặt, để lộ một dung nhan diễm lệ, rực rỡ đến mức dường như khiến cả bầu trời âm u cũng sáng lên vài phần. Vermont, sao người phụ nữ này cũng chưa chết? Room nhất thời quên mất lớp ngụy trang, dùng giọng nói thật hét lên. Âm thanh nữ tính sắc nhọn khiến Vermont đối diện không nhịn được cau mày. Sau đó, cô vẫy tay với Zoom đang mang gương mặt vặn vẹo. Hay, bitch. Nói nhảm với cô ta nhiều như vậy làm gì? Cuối cùng không cần tiếp tục đọc lời thoại. Jin cau mày. Giết đi là xong. Hắn âm thầm tính toán thời gian cơ thể trưởng thành còn có thể duy trì. Phải giải quyết thật nhanh. Cậu không muốn biết thêm chuyện gì sao? Vermont nhướng mày. Tôi rất tò mò về kẻ vừa ngu xuẩn vừa to gan này. Nhìn hai gương mặt vốn tưởng rằng sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt mình, sau đó liên hệ với hàng loạt chuyện tồi tệ gần đây, Zoom chỉ cảm thấy mình rơi xuống hầm băng. Tất cả đều do bọn họ sắp đặt. Từng sợi dây liên kết giữa tổ chức với các thế lực nước ngoài bị cắt đứt, giống như từng chiếc chân của một con nhện bị chặt bỏ.
Cuối cùng chỉ còn lại cơ thể hoàn toàn không có sức phản kháng. Sau đó lại bố trí một cuộc giao dịch tưởng như là chiếc phao cứu mạng, nhưng thực chất chỉ là một chiếc bánh ngọt ngào được bọc đầy kịch độc. Hai con quỷ này, cô sẽ chết. Ý nghĩ ấy khiến toàn thân Zoom bắt đầu run rẩy. Đây chính là chuyện anh nói sao? Trong tai nghe vang lên tiếng Chianti hét lớn. Jin và Vermouth đều chưa chết. Hình như còn có nội tình. Con nhìn những người vốn đã chết nhưng lại xuất hiện bên dưới, sau đó nhìn biểu hiện khác thường của vị tiên sinh kia. Thái độ của hắn dần trở nên nghiêm túc. Dường như có một chuyện mà bọn họ hoàn toàn không biết. Một chuyện đủ để gây ra chấn động khổng lồ cho toàn bộ tổ chức. Conan suy nghĩ mãi vẫn không tìm ra nguyên nhân, cuối cùng chỉ có thể kết luận rằng khí chàng giữa hai người vốn không hợp nhau. Đặc biệt trong tình trạng thường xuyên chạm mặt như hiện giờ, đương nhiên càng nhìn nhau càng thấy chướng mắt. Jin nhảy khỏi sofa, tôi ra ngoài một chuyến, có lẽ sẽ mất vài tiếng. Jin, anh lại muốn ra ngoài sao? Conan liếc sắc trời bên ngoài, nhưng sắp tối rồi. Có vài chuyện cần nhanh chóng quyết định. Jin cầm áo khoác, chuẩn bị đi ra cửa. Khoan đã. Conan vội lấy khăn quàng cổ rồi đuổi theo. Bên ngoài hình như sắp có tuyết, anh mang cái này đi. Không cần đâu, Jin nhìn ra ngoài cửa sổ. Chắc sẽ không rơi nhiều. Cứ mang theo đi. Conan vừa nói vừa quấn khăn quanh cổ đứa nhỏ hết vòng này tới vòng khác. Tôi ở nhà tiến sĩ Agatha, không ra ngoài nên cũng không cần dùng. Tôi sẽ cố gắng về sớm. Jin đợi Conan quấn khăn xong, đưa tay xoa mái tóc cậu. Sau đó chúng ta cùng về. Đi đường cẩn thận. Conan nhìn Jin mở cửa, bước ra khỏi sân nhà tiến sĩ Agatha. Mãi đến khi bóng dáng đứa nhỏ hoàn toàn biến mất, cậu mới xoay người trở vào. Khung cảnh này chẳng khác gì người vợ tiễn chồng ra ngoài làm việc. Ý nghĩ đột ngột xuất hiện khiến Conan sững người. Bùm! Cả gương mặt cậu lập tức đỏ bừng như một quả cà chua chín mọng. Cái gọi là nhiệm vụ, hóa ra chỉ là làm vệ sĩ sao? Con nằm phục trên nóc một tòa nhà cao tầng, hứng chọn gió lạnh mùa đông, hiếm khi lên tiếng phàn nàn. Đây là giữa mùa đông đấy. Trong tai nghe vang lên giọng bất mãn của Chianti, kèm theo một tiếng hắt hơi cực lớn. Vị tiên sinh kia nói lo đối phương giở trò nên bảo chúng ta yểm trợ từ xa. Kết quả là bắt chúng ta nằm trên sân thượng làm vệ sĩ sao? Con nhìn xuống qua ống ngắm. Chiếc xe chở vị tiên sinh kia đang tiến vào bãi đỗ cạnh công viên, sau đó dừng bên một chiếc xe thương vụ màu đen. Hả? Con hơi dịch chuyển ống ngắm. Người đàn ông đeo kính râm đang ngồi trên ghế dài ven đường đọc báo, mặc dù hôm nay trời âm u. Chẳng phải là vodka, kẻ cách đây không lâu còn rủ hắn đổi nghề sao? Ai lại giữa trời lạnh thế này chạy ra ngoài ngồi đọc báo? Tên đó ăn nhầm thứ gì làm hỏng đầu óc à? Có nên báo cho vị tiên sinh kia không? Con suy nghĩ một lát, rồi quyết định coi như không nhìn thấy. Dù sao vị tiên sinh kia đã yêu cầu hắn và Chianti phải theo dõi sự an toàn của ông ta trong suốt quá trình. Ánh mắt tuyệt đối không được rời đi dù chỉ một phút. Con sờ chiếc bụng đang tiếp tục kêu gào, nghiêm túc gật đầu. Hắn không nhìn thấy gì cả. Fujino-san, ngưỡng mộ đại danh đã lâu. Tôi chỉ là một viên chức nhỏ, không dám nhận lời khen ấy. Danh tiếng của ngài mới thật sự như sấm bên tai. Ngài quá khách sáo. Hôm nay mời ngài tới đây, thật ra là vì tôi có một yêu cầu hơi quá đáng. Ngài cứ nói. Tôi, Fujino, vẫn có chút tiếng nói trong chính phủ. Nếu giúp được, tôi nhất định sẽ dốc hết sức. Tôi thật lòng muốn kết giao với ngài. Nếu ngài có thể, tôi nguyện dùng một món quà lớn để bày tỏ thành ý. Không biết món quà lớn ngài nhắc tới là ngoại giao quan Fujino. Ngài đã từng nghe tới một loại thuốc mang tên APTX 4869 chưa? Đó là một viên nang có thể khiến người ta chết không một tiếng động. Ngay cả thiết bị tinh vi nhất cũng không thể xác định nguyên nhân tử vong. Nghe cuộc trò chuyện truyền qua tai nghe, Duyên ẩn trong bóng tối chậm rãi nheo mắt. Quả nhiên Rome đang dùng loại thuốc đó làm công cụ giao dịch. Cũng phải, hiện giờ trong tay cô ta chỉ còn thứ đó là có chút giá trị. Conan đứng bên cạnh kéo góc áo khoác đen của người đàn ông. Jin, anh thật sự không sao chứ? Giọng mũi của anh nặng lắm. Không đáng ngại, cậu không cần lo. Jin đặt tay lên đầu đứa nhỏ, liếc về phía hai chiếc xe. Muốn khôi phục cơ thể hiện giờ, đương nhiên phải trả một cái giá. Nhưng mà anh, Conan vẫn không thể yên tâm. Đối với một sát thủ như Jin, trạng thái cơ thể là yếu tố vô cùng quan trọng. Nhưng hiện giờ, vì uống loại thuốc giải bán thành phẩm do Haibara chế tạo, mặc dù Jin đã khôi phục dáng vẻ trưởng thành và khả năng vận động gần như bình thường, hắn lại phải chịu tình trạng giống như cảm cúm nặng. Hơn nữa, người hắn sắp đối mặt còn là Rome. Tuy được nhìn thấy Jin trong dáng vẻ ban đầu một lần nữa khiến Conan rất vui, nhưng mà, thật sự không có vấn đề sao? Tôi không có quá nhiều phần trong kế hoạch lần này. Nhìn ra sự lo lắng của Conan, Jin xoa đầu cậu vài lần. Thành công hay không phần lớn phụ thuộc vào Vermouth. Vermouth? Conan kinh ngạc. Cô ta cũng ở đây sao? Không hổ là diễn viên nổi tiếng. Kỹ năng diễn xuất của người phụ nữ đó cũng khá tốt. Nghe những lời qua tai nghe, Jin hiếm khi đưa ra một nhận xét tích cực về Vermouth. Diễn xuất?
Conan sững người. Chẳng lẽ Vermouth đang ở trong kia? Tiếp tục xem rồi cậu sẽ biết. Jin không trực tiếp trả lời. Hắn quay đầu nhìn về phía khác, khi thấy Vodka đang ngồi đọc báo trên ghế dài, gương mặt lập tức hiện lên vẻ nghẹn lòng. Ai bảo tên ngốc kia ngồi ở đó? Conan cũng nhìn theo, kinh ngạc, Vodka san xuất hiện ở đó từ khi nào vậy? Không lâu sau khi zoom tới, Jin đưa tay xoa trán. Động tác ấy ít nhiều làm dịu cơn đau đang giật dữ dội ở thái dương. Nhưng ngồi ở đó đọc báo thật sự quá đáng ngờ. Conan do dự nói, sau đó thấy động tác của Jin liền cau mày. Jin, anh hê. Chỉ là tác dụng phụ của cảm lạnh. Jin chuyển ánh mắt về phía hai chiếc xe. Cuộc trò chuyện trong tai nghe đã gần kết thúc. Rome đang chuẩn bị trao cho Fujino chiếc USB chứa tài liệu về aptX 4869. Bàn tay trái của Jin nắm lấy chuôi khẩu Beretta trơn nhẵn. Hắn nhìn Conan, cậu ở lại đây, không được chạy lung tung. Anh, cẩn thận một chút. Conan hiểu rõ sự cố chấp của người này. Cũng không muốn khiến Jin phải phân tâm nên cuối cùng chỉ có thể gật đầu. Yên tâm, cho dù ở trạng thái hiện giờ, Zoom vẫn không phải đối thủ của tôi. Qua những lọn tóc bạch kim, đôi mắt xanh sẫm của Jin nhìn đứa nhỏ chỉ cao tới đùi mình. Giọng hắn bình tĩnh và tự tin. Tôi tin anh. Conan mỉm cười với người đàn ông. Vì vậy, mau trở về, tôi sẽ không cho cậu cơ hội tự ý gây phiền phức. Khóe môi Jin cong nhẹ, sau đó hắn xoay người, đi về phía hai chiếc xe. Gì chứ, nói như thể tôi lúc nào cũng gây phiền phức vậy. Conan nhìn theo bóng lưng hắn, nhỏ giọng lẩm bẩm, nhưng khóe môi lại không nhịn được cong lên. Mặc dù hình như đúng là vậy thật. Đói quá. Con đã nằm trên sân thượng gần 2 tiếng. Dạ dày đói tới mức co thắt, khiến hắn không nhịn được mím môi. Rốt cuộc vị tiên sinh kia định nói chuyện bao lâu? Không. Cho dù nói xong trở về, hắn cũng không thể lập tức ăn cơm, bởi vì hắn không có tiền. Quả nhiên nên nghỉ việc. Nhưng vodka có đáng tin không? Con thở dài rồi chuyển ống ngắm trở lại chỗ vodka. Khoan đã. Người đàn ông mặc áo khoác đen xuất hiện như một bóng ma, không một tiếng động tiếp cận chiếc ghế dài, sau đó đá thẳng vodka hoàn toàn không đề phòng xuống đất. Vodka ngã lăn ra, trên mặt hiện rõ vẻ vô tội, mờ mịt, tủi thân nhưng không dám phản kháng. Con đã không chỉ một lần nhìn thấy biểu cảm ấy trên gương mặt vodka khi người này còn đi theo Jin. Nói cách khác, người đàn ông kia chẳng lẽ là... Con nín thở, chậm rãi dịch chuyển khẩu súng từng mm. Gương mặt người đàn ông dần hiện rõ trong ống ngắm, mái tóc dài màu bạch kim, đường nét gương mặt lạnh lùng, đôi mắt xanh sẫm băng giá. Khoảnh khắc đối diện với đôi mắt xanh sẫm ấy qua ống ngắm, con cảm thấy mình giống một con mồi bị thợ săn khóa chặt. Hắn phải dùng hết sức mới kiềm chế được bản năng muốn lùi lại. Yin, người đàn ông đó chưa chết. Trong lòng hắn gào thét. Cùng lúc ấy, một giọng nói khác cũng vang lên, đi theo người này. Chắc chắn có thể ăn no chứ, hay kéo cả Chianti sang luôn. Xem như trả ơn cô đã mang thức ăn cho hắn mấy ngày nay. Con âm thầm gật đầu, hạ quyết tâm rồi liên lạc với Chianti đang ở nóc tòa nhà đối diện. Lát nữa, bất kể xảy ra chuyện gì cũng không được nổ súng. Cái gì? Chianti vừa hỉ mũi xong, sững người. Không được nổ súng, đã xuất hiện một cơ hội nghỉ việc rất tốt. Con nói xong liền cắt liên lạc. Hắn rất hiểu tính cách người cộng sự của mình. Con gật đầu. Vì vậy, chuyện Jin rút súng về phía hai chiếc xe kia. Tất cả đều bình thường, không có chuyện gì xảy ra. Nếu Fujino-san không chê, bây giờ tôi có thể lập tức dâng tài liệu về loại thuốc ấy. Thật sự làm phiền ngài. Ngài đã giải quyết được nhu cầu cấp bách của tôi. Ngài khách sáo. Tất cả đều nằm trong chiếc USB này. Nghe cuộc trò chuyện trong tai nghe, Jin nheo mắt, khóa chặt chiếc USB đang được đưa ra từ cửa kính xe. Hắn nâng Beretta, bóp cò, khẩu súng đã lắp giảm thanh chỉ lóe lên một tia lửa nhỏ, hoàn toàn không nổi bật dưới ánh sáng ban ngày. Trong tai nghe lập tức vang lên tiếng quát đầy tức giận, ai? Jin từng bước xuất hiện trước mặt hai người, đồng thời đọc lời thoại Vermouth đã yêu cầu, lâu rồi không gặp, Rome. Tính cảnh giác của cô vẫn kém như vậy. Hắn dừng lại một chút, cũng phải. Dù sao, cô cũng chỉ là một người phụ nữ. Loại lời thoại nhàm chán này có gì đáng đọc. Chẳng phải bắn thẳng một phát vào đầu sẽ nhanh hơn sao? Ánh mắt Jin lướt qua giữa trán người đàn ông trung niên do Zoom cải trang, cảm nhận luồng lạnh chạy dọc sống lưng. Người đàn ông trung niên ngồi trong xe cứng đờ toàn thân, nghiến răng gọi tên kẻ vừa phá hỏng chuyện tốt của mình. Gin, anh vẫn chưa chết, không cần kinh ngạc như vậy. Nhìn thấy những việc cô làm gần đây, vị tiên sinh kia đã phái tôi trở về từ địa ngục để thanh trừng kẻ phản bội tổ chức. Jin ngẩng mắt, đôi mắt xanh sẫm lạnh lẽo như thủy tinh vô cơ, chỉ có sát khí cuộn trào nơi đáy mắt. Đúng là những lời thoại nhàm chán tới cực điểm. Vermouth hiện giờ chắc đang ngồi hàng ghế đầu xem kịch rất vui vẻ nhỉ. TH thưa ngài, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Ngoại giao quan Fujino trong chiếc xe còn lại bị diễn biến đột ngột làm cho choáng váng. Người đàn ông này không phải Jin-san sao? Tại sao hắn gọi ngài là Rome? Sao ông biết tên hắn? Rome đột ngột quay đầu,
nhìn chằm chằm người đang giao dịch với mình. Vì trước đây Jin-san từng giao dịch với tôi một lần. Đó vẫn là yêu cầu của ngài. Fujino nuốt nước bọt, cảm thấy mình đã bị cuốn vào một sự kiện cực kỳ nguy hiểm. Ngài, chẳng lẽ đã quên sao? Room lập tức nghẹn lời. Fujino-san, vị tiên sinh kia đương nhiên nhớ rất rõ giao dịch với ông. Jin cong khóe môi. Trí nhớ của ngài ấy luôn vô cùng xuất sắc. Vì vậy, tình hình hiện tại đã rất rõ ràng. Người đang muốn giao dịch với ông căn bản không phải vị tiên sinh kia, mà là... Chẳng lẽ đây chính là kẻ phản nghịch ngài từng nói, người đã giả mạo vị tiên sinh kia để khống chế toàn bộ tổ chức, con khốn mang tên Room sao? Từ miệng Fujino vang lên một giọng nữ. Cơ thể Room đang hoảng loạn vì sự xuất hiện của Jin lập tức cứng ngắc. Giọng nói này, ngoại giao quan Fujino đưa tay lột lớp mặt nạ trên gương mặt, để lộ một dung nhan diễm lệ, rực rỡ đến mức dường như khiến cả bầu trời âm u cũng sáng lên vài phần. Vermorphy, sao người phụ nữ này cũng chưa chết? Room nhất thời quên mất lớp ngụy trang, dùng giọng nói thật hét lên. Âm thanh nữ tính sắc nhọn khiến Vermouth đối diện không nhịn được cau mày. Sau đó, cô vẫy tay với Rom đang mang gương mặt vặn vẹo. Hay, bitch. Nói nhảm với cô ta nhiều như vậy làm gì? Cuối cùng không cần tiếp tục đọc lời thoại, Jin cau mày, giết đi là xong. Hắn âm thầm tính toán thời gian cơ thể trưởng thành còn có thể duy trì. Phải giải quyết thật nhanh. Cậu không muốn biết thêm chuyện gì sao? Vermouth nhướng mày. Tôi rất tò mò về kẻ vừa ngu xuẩn vừa to gan này. Nhìn hai gương mặt vốn tưởng rằng sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt mình, sau đó liên hệ với hàng loạt chuyện tồi tệ gần đây, Zoom chỉ cảm thấy mình rơi xuống hầm băng. Tất cả đều do bọn họ sắp đặt.